Bữa trước á, thì anh đang chỉ bạn là đi đi chỉnh sửa kiến trúc nhà mình đúng không? Chỉnh sửa kiến trúc của trong đồ án tốt nghiệp đúng không? Thì bữa trước á, mình còn một cái nữa mình chưa nói xong, đó là cái răm dốc. Bữa trước mình nói về cái cầu thang máy và cái cầu thang bộ đúng không? Cái răm dốc thì bữa trước anh chưa có nói. Đó. Thì lưu ý ví dụ cái răm dốc này, lưu ý cái răm dốc là quan trọng khi nào? Quan trọng khi các bạn vẽ cho cái mặt cắt, nha, và vẽ mặt cắt đi qua răm dốc, được không? Hoặc là khi các bạn làm cái mặt bằng kết cấu của sàn tầng trệt á, lưu ý thì nó sẽ liên quan đến cái răm dốc này, được không? Đấy, vậy răm dốc này nó có những cái điều kiện, có những cái nào mà ảnh hưởng đến công trình mình. Thì răm dốc có hai cái, đó là cái chiều dài nha, được không? Cái chiều dài và cái chiều cao của răm dốc nó sẽ ảnh hưởng đến công trình của bạn. Ở đây tại vì do anh chỗ này anh quên mang cái ổ cứng của anh đi, anh sẽ cho bạn cái hình, coi cái hình của một cái công trình thực á, người ta bố trí răm dốc như thế nào, được không? Vậy thôi, ở đây sẽ vẽ lên bảng cho bạn coi này. Rồi, ví dụ bài của mình nha, bài của mình nè, anh nhìn dùm anh. Ở đây trong mặt cắt của mình á, cái vị trí mặt đất tự nhiên này, từ mặt đất tự nhiên nha, tới vị trí mặt trên của sàn hầm của mình á, cao độ là 1m, 1m3, được, 1m3. Và ở đây á, trên mặt bằng này, theo hình này người ta vẽ, thì cái răm dốc của mình nha, răm dốc của mình này, nó đang cắt cái trục của anh nha, đang cắt cái trục A của anh một đoạn là 5m250, được, 5m250. Vậy là ra câu hỏi chỗ này bây giờ là cái răm dốc của anh nó có cấn vô cái sàn trệt này không? Lưu ý nha, nếu mà nó cấn vô sàn trệt thì lúc này á, cái kết cấu sàn trệt bạn phải vẽ như thế này nè. Lúc này bạn sẽ có một cái dầm như thế này, bạn có một cái dầm ở đây, được không? Có một cái dầm đây, có một cái dầm ở đây, có một cái dầm bên này, được không? Nhưng mà lúc này bạn không có cái dầm đây nha. Lưu ý nha, nếu như răm dốc của bạn cấn vào cái sàn trệt này, được không? Đấy nha. Và có thể nhiều bạn á, riêng cái ô này ở sàn trệt nó sẽ là một ô trống, được không? Ô trống đi. Vậy bây giờ biết làm sao mình biết? Đây mình sẽ vẽ ra này, cái này là 5m, 5m25 này, mình vẽ nó ra đây. Ví dụ đây nhà các bạn đây, nhà các bạn đây, đây là sàn trệt nè, đó, đây là sàn trệt, dưới đây là sàn hầm nha, dưới sàn hầm. Mà như mình vừa coi á, là mặt đất tự nhiên cách sàn hầm một đoạn là 1m3 đúng không? 1m3, và ngang đây là một đoạn này, gần đây này là một đoạn 5m2, 5m250, 5m250, và mặt đất tự nhiên đây của anh cách sàn hầm á, là 1m3, được, 1m3. Vậy có phải là chỗ này nếu mà răm dốc bạn nó sẽ đi xiên xuống như thế này không? Đó là răm dốc của bạn này. Ví dụ phần ngoài này, phần ngoài là phần mặt đất tự nhiên đi, được không? Điểm này á, 5m250 là điểm bắt đầu của răm dốc đúng không? Được không? Thì răm dốc phải nó đi nghiêng xuống như vậy không? Đúng không bạn? Được. Đấy. Vậy vấn đề chỗ này này, là bạn phải đảm bảo á. Ví dụ ở đây thường thường nó sẽ có cái dầm đây, cái sàn trệt này, dầm đây. Bạn phải đảm bảo cái khoảng thông thủy từ cái dầm này tới cái răm dốc của bạn. Hiểu ý này không? Nếu mà thấp quá thì xe bạn đi vô nó bị gì? Nó không phải điều kiện thông thủy. Hiểu ý này chưa? Đấy. Vậy thì lưu ý này, với răm dốc á, thì khi mà bạn đo ra trong tiêu chuẩn nó cho bạn á, cái độ dốc y nha, độ dốc y tối thiểu của răm dốc bạn á thì nhỏ hơn 20%, nhỏ hơn 20%, được không? Mà y tính làm sao? Y chính là tan của alpha này, y á thì bằng tan alpha, y bằng tan alpha, tan thì bằng đối chia kề, như là y này, đấy. Y là sẽ bằng là chiều cao răm dốc chia cho chiều dài răm dốc, chiều cao răm dốc chia chiều dài răm dốc. Vậy lưu ý ở đây bài mình đó là cho sẵn là để này, bài mình á thì cho sẵn chiều cao rồi, được, cho chiều cao rồi, nhưng mà lưu ý bài của mình chưa cho chiều dài nhá, được không? Chưa chiều dài, đây, chưa chiều dài. Rồi mình sẽ vẽ ở đây cho bạn coi luôn. Và nếu mà chỗ trường hợp này bài mình chưa chiều dài không, có chiều cao rồi, có y tối đa thì bạn suy là chiều dài không? Chưa chiều dài không? Ví dụ ở đây cao của anh á, cao là 1m3 này, 1m3, được không? Y của anh á tối đa là 0,2, được không? 0,2, 20 cho là 0,2 đó, được không? Với có phải chiều dài của anh á
chiều dài của anh này thì bằng 1,3 chia cho 0,2, hiểu cái này không? Đấy, mà chia 0,2 chứ là nhân cho mấy? Nhân 5 á, được không? 0,2 là 1/5 đó. Đấy, vậy bằng bao nhiêu? Phải bằng là 7,5 mấy đâu? Đâu? 6,5 chứ 6,5 lộn 6,5. Được không? 6,5 mét. Đấy. Vậy răm dốc chỗ này á, lưu ý 5 mét 52 50 nè. Chỉ là cái khoảng tới cái vị trí công trình của mình thôi. Được không? Với tổng chiều dài răm dốc của anh á, nó phải là 6 mét. 6 mét rưỡi. Được không? Vậy bây giờ làm sao lưu ý nè. Làm sao bây giờ mình biết là 6 mét rưỡi này nó có cấn vào công trình của mình hay không? Thì bạn để ý coi mình vẽ nè. Rất nhiều bạn dính cho chỗ này một hồi tới kết cấu sàn trệt các bạn sẽ sai. Đây mình vẽ mặt cắt cho con này. Đây, đây là mặt cắt tự nhiên của anh nha. Được không? Ban nãy anh đo nè, từ tim nha, lưu ý từ tim trục nè, từ tim trục nha, ra tới chân răm dốc của anh là 5,2 50. Vậy từ trên này nè, anh lấy cái trục này, đây có cái trục này, thấy không? Anh offset ra một đoạn bao nhiêu? Offset ra một đoạn bao nhiêu? 5,2 50. Để anh định vị được cái vị trí nào? Offset nha. Thằng này nè, thằng trục chứ, đây offset ra thì thằng này chính là cái vị trí gì? Thằng này nè chính là cái vị trí cuối cùng của răm dốc của anh không? Được không? Đấy, với răm dốc của anh sẽ bắt đầu từ đây vô nè, hiểu ý này không? Từ đây vô nha. Mà chiều dài răm dốc như anh vừa nói là bao nhiêu? 6,5 mét đúng không? Vậy thằng này anh sẽ offset ngược vô lại bao nhiêu? 6.500. Được không? Vậy đây chính là vị trí chân răm dốc của anh này. Vậy răm dốc sẽ bắt đầu này, bắt đầu từ vị trí này, ngoài này, mặt trên nha, mặt trên tới vị trí mặt trên của đây, mặt trên của sàn hầm nha, đây, được chưa? Đấy. Vậy bây giờ lưu ý chỗ này nè, vậy bạn phải đảm bảo một điều kiện này, lưu ý ở chỗ răm dốc á, thì ở đây bạn có cái vắt hầm này không? Có đoạn vắt hầm này không? Nó sẽ không có đoạn vắt hầm này đúng không? Thì đây á, anh sẽ xóa các đoạn vắt hầm để cho nó nhìn cho tiện nha. Rồi xóa đoạn vắt hầm ở đi, được không? Đấy, phần dưới này vẫn là phần sàn hầm của mình nha. Anh sẽ đo này, anh xóa mấy cây cối đi nhìn cho tiện, được không? Rồi bây giờ anh đo này, khoảng cách từ cái dầm của anh này, từ cái dầm của anh nha, được không, tới cái mặt sàn của răm dốc này, đo vuông góc nha, được không? Và đo theo phương nghiêng, lộn phải D2. Hiện thấy nó ra bao nhiêu mét đấy bạn? 2,373 đúng không? 2,373. Thì trong tiêu chuẩn á, nó yêu cầu cái khoảng này tối thiểu là 2,2 m. Hiểu ý này không? Tối thiểu là 2,2 m. Vậy ví dụ nha, ví dụ bạn gặp trường hợp á, đoạn này không đủ 2,2 m thì nó có hai giải pháp. Giải pháp thứ nhất á, là bạn kéo cái răm dốc này, bạn kéo nó dịch ra bên ngoài này. Hiểu ý này không? Dịch ra bên ngoài này. Tại vì khi bạn dịch ra bên ngoài thì cái răm dốc bạn thấp xuống không? Răm dốc bạn thấp xuống á, dẫn đến là cái chiều này nó như thế nào? Nó sẽ tăng lên, hiểu không? Nó tăng lên và giảm xuống. Răm dốc giảm xuống, nhưng mà cái khoảng cách từ cái dầm của mình á tới răm dốc thì lại tăng lên. Cách thứ hai ấy, là mình kéo răm dốc mình sao đây? Mình kéo răm dốc của mình dịch vào trong đúng không? Hiểu cái này không? Dịch vào trong. Và nếu mà mình kéo răm dốc của mình dịch vào trong á thì lưu ý này, có nhiều trường hợp á, nếu mà đoạn này không thỏa này, không thỏa nha, nhưng mà răm dốc của mình không thể kéo dài ra được. Lưu ý nha, không thể kéo dài được, tại vì một số công trình bạn là răm dốc không phải bắt đầu từ ngoài nhà, mà bạn thấy một số công trình nó răm dốc á, nó bắt đầu từ một khoảng là ngay vị trí cái mặt tiền của nhà luôn, sát nhà của mình luôn. Thì lúc này á, có nhiều người sẽ làm như vậy nè, nếu đoạn này không thỏa nhá, thì người ta sẽ cắt cái sàn này đi. Nghĩa là ý tưởng người ta làm như thế này nè, mình vẽ tượng trưng cho bạn coi, mình phải nổ đoạn này ra đã, tại vì nó là block. Đây nè, người ta làm như thế này, mình vẽ tượng trưng thôi nha. Đây, ý tưởng người ta làm như vậy nè, hiểu ý này không? Nghĩa là thay vì cái dầm nằm ngoài này đúng không, người ta đưa dầm làm sao, người ta đưa dịch cái dầm vào trong đây, được không? Dịch cái dầm vào trong đây, và ở vị trí này của sàn bạn sẽ là vị trí lỗ mở. Lưu ý nha, vị trí này sẽ là vị trí lỗ mở. Vậy lúc này á, khi mình đo cái khoảng thông thủy á, là mình đo từ cái dầm bên trong này tới cái sàn răm dốc của mình đúng không? Và khi mà mình đưa vô xịt vô trong này thì chắc chắn cái khoảng này á, nó sẽ lớn hơn khoảng ban đầu của bạn đâu, được không? Đấy, vì thế một số bạn lưu ý nè, một số bạn nhận đề á, bạn cẩn thận, bạn coi cái tầng trệt của bạn,
cái ram dốc nó có ăn vô cái sàn trệt của bạn không? Lưu ý nha, cái ram dốc nó có ăn vô sàn trệt của bạn không? Ví dụ này, bạn gặp cái trường hợp bài bạn đó mà có hầm á, để ý nha, có hầm để ý. Cái vị trí bắt đầu của ram dốc nằm ở đâu, được không? Vị trí kết thúc của ram dốc nằm ở đâu, và đo dùm anh nha. Lưu ý, một số người khi người ta hướng dẫn kết cấu, người ta không để ý vụ này đâu. Nhưng mà một số người á, người ta hướng dẫn thi công nha, thì người ta sẽ biết cái vụ này, được không? Đấy, nếu mà ram dốc của bạn bố trí trên 20 độ, trên 20% độ, trên 20%, được không? Thì xe bạn xuống nó sẽ luôn luôn bị cặp cầm. Xe hơi á, được, xe máy không nó làm gì, được, xe hơi xuống sẽ bị cặp cầm, được. Đấy, và lưu ý chỗ này nè, đúng ra ram dốc chỗ này mình phải vẽ như thế này nè. Đấy, thông thường là bạn vẽ như vậy này, bạn vẽ kéo từ ngang ra như thế này, bạn nhìn cái đường màu hồng của anh á, thông thường bạn kéo ngang như thế này nè, bạn xóa cái đường này luôn, đúng không? Đang là đi ngang như thế này đúng không, xong đi nghiêng xuống này luôn, đi như vậy xe bạn sẽ bị kẹp cầm. Mà đúng á, phải đi như thế này nè, cái đoạn này nè, đoạn ngoài nha, người ta sẽ phải làm thoải ra như thế này, hiểu ý tưởng không? Người ta làm thoải như thế này. Khi người ta làm thoải như thế này thì cái độ dốc á, dưới 20% xe không bao giờ bị cạp gầm hết. Và làm thoải như vậy nè, khi trời mưa á, thì nước có xu hướng như thế nào? Nó chảy ra, được không? Còn mấy ông làm dốc vô như vậy nè thì như sao? Nó hứng vô nhà mấy ông. Lưu ý nha. Đấy. Và khi vẽ này, để bạn nào vẽ mặt cắt qua ram dốc á, bạn cẩn thận dùm anh thêm một cái này nữa, là ram dốc này bạn sẽ phải có hai cái mương thoát nước. Một cái mương thoát nước thứ nhất nó nằm ở đây, nằm ở phần trên này, được không? Phần trên này, vẽ từng chân tăng cái chỗ này nó xiên xuống nha, cái mương xiên xuống theo cái chiều cao ram dốc của mình luôn. Rồi. Còn cái ram dốc cái mương nước thứ hai nó sẽ nằm ở dưới đây. Rồi. Mình sẽ có hai cái mương thoát nước. Mương thứ nhất á, nằm ở đầu ram dốc, và mương thứ hai mình nằm ở chân ram dốc, được chưa? Để vẽ cái mương rồi vô nha, nhớ vẽ cái mương rồi vô. Cái mương mình vẽ như thế này nè, anh vẽ từng chân cho coi nè. Đấy. Cái mương đó mình vẽ nó gồm là 3 phần này. Phần thứ nhất phần vắt bên trái này, được không? Phần thứ hai ấy, là cái phần vắt bên phải đây, phần phải đây, và dưới đây là phần đáy. Đây, mương vẽ nó như thế này, được không? Vẽ to ra như thế này. Thằng thứ nhất này, thằng thứ hai này, thằng đáy đây. Hiểu chỗ này không? Được chưa? Và chỗ này ở trên này nè, bạn phải vẽ cái nắp cho nó. Lối cái chỗ trên này để ý nè, nhiều khi ra trường vẽ cái mương vẽ không được nè. Đấy. Cái nắp vô như vậy. Đó. Hiểu cái chi tiết mương không? Và thường thường á, hai bên này thì người ta sẽ chủ yếu là người ta xây gạch thôi, hết gạch vô. Rồi, hết gạch vô. Còn cái nắp này thường thường người ta làm nắp bằng thép, đúng không? Thép thì bạn gạch như thế này là được rồi. Gạch đứng như vậy á, để hiểu là giống cái thép của mình. Rồi. Đấy. Đây cái chi tiết mương của bạn. Cái bề dày này này, cái bề dày thường thường là khoảng 100, khoảng 100, nó bằng lớp bê tông lót của mình đó. Tôi dùng vẽ thiếu cái mương. Rồi tiếp bài của mình nha. Đấy. Rồi coi như là mình xong phần kiến trúc nha, mình xong phần kiến trúc. Rồi thì bữa nay mình sẽ qua một bài mới, đó là mình đi sơ bộ giải pháp kết cấu. Được. Sơ bộ giải pháp kết cấu là gì? Khi là sơ bộ giải pháp kết cấu á, thì các bạn phải ra được cho anh một cái bản vẽ, một cái bản vẽ, đó là bản vẽ mặt bằng bố trí kết cấu dầm sàn. Ở đây anh có gửi cho bạn cái bài tập thực hành số 0, các bạn có download về chưa? Download về mở lên dùm anh nha. Đây này, ví dụ như khi bạn nhận đề á, các bạn có 5 bản vẽ kiến trúc đây, được không? Có 5 bản vẽ kiến trúc đây. Đấy. Thì á, cái việc đầu tiên á là bạn sửa kiến trúc xong rồi nha, được không? Sửa kiến trúc. Đấy, theo sự chỉnh sửa dạng hướng dẫn á, vẽ lại kiến trúc nha, được không? Sau khi có kiến trúc rồi thì bắt đầu bạn làm gì? Ví dụ đây là bạn có mặt bằng dầm, trừ cái mặt bằng bố trí móng cọc ra nha, bạn có mặt bằng dầm sàn tầng hầm này, mặt bằng dầm sàn tầng trệt này, mặt bằng dầm sàn tầng điển hình này, mặt bằng dầm sàn tầng sân thượng và mặt bằng dầm sàn tầng mái á. Thì những cái đằng này người ta gọi là khi mà mình đi sơ bộ giải pháp kết cấu cho nhà mình, được không? Thì kết quả mình nhận được thì sẽ là mặt bằng kết cấu dầm sàn, được không ạ? Đấy. Thì khi sơ bộ giải pháp kết cấu, bạn sẽ có gì? Bạn có tiết diện của cột từng tầng này, đối với tiết diện cột từng tầng, tiết diện sàn từng tầng, được không? Tiết diện dầm từng tầng, được không? Mà xịn hơn sau này bạn sẽ có gì? Bạn có tải trọng trên từng tầng luôn,
Lưu nha, có tải trọng trên dòng thì lúc đó bạn mới đi tính toán cho nó được, tính toán cho nó dễ. Hiểu chỗ này không? Đấy, cái bước sơ bộ này thường thường các bạn không chịu quan trọng chỗ này, nghĩa là bạn không chịu để ý chỗ này, dẫn đến á, là khi mà bạn tính á, thường á, là bạn tính một hồi đó, nó ra không thỏa, mà ra không thỏa thì bạn phải làm gì? Bạn quay lại, bạn làm lại từ đầu. Lưu ý nha. Đấy, vì thế trong một công ty thông thường cái bước sơ bộ giải pháp kết cấu không bao giờ người ta để cho nhân viên làm, mà thường thường sơ bộ giải pháp kết cấu luôn luôn là leader làm, luôn là leader làm. Tại vì để bạn, nếu bạn ví dụ những nhân viên mới chưa biết làm á, vô sơ bộ á, thường sơ bộ xong mới người ta sửa lại, thời gian nó còn lâu hơn nữa, được chưa? Đấy, vì thế cái bước này nó rất là quan trọng này, được, rất là quan trọng. Đấy, quyết định nhà bạn này, thường thường bạn khi bạn nhận đề bạn hay hỏi là gì? Công trình của em có cần dùng vách hay không? Được không? Công trình của em dùng cột tròn hay là cột vuông hay là cột chữ nhật? Được không? Đấy, rồi cột em cho thí nghiệm bao nhiêu thì bữa nay mình sẽ học cái này nha. Đấy, rồi các bạn mở cái file sơ bộ giải pháp kết cấu và cái file bài tập hành số 0 lên theo dõi dùm mình luôn. Rồi, vậy tiếp nha. Đấy. Rồi có nhiều bạn á, hiện tại khi bạn nhận đề á, đấy, rất nhiều bạn nha, rất là nhiều bạn làm đồ án tốt nghiệp á, và nhiều khi á, là các bạn còn chưa biết á, chưa biết là mình làm gì trong đồ án tốt nghiệp của mình cơ, được không? Đấy, thì mình nói sơ qua về một cái quy trình này. Cái đồ án tốt nghiệp của bạn cũng giống như là một bạn thiết kế một công trình nhà cao tầng thôi nha. Giống như là thiết kế một công trình nhà cao tầng thôi. Xin lỗi, mình cái màn hình mình. Đấy, thì mình nói sơ qua về cái quy trình thiết kế một công trình nhà cao tầng bạn nè. Sau này nhận một công trình á, cái quy trình mình làm y chang nha. Thứ nhất á, là khi mà bạn để nè, khi mà bạn nhận được cái kiến trúc nha, nhận được kiến trúc của bên kiến trúc giao cho các bạn, được không? Thường thường là kiến trúc sẽ giao cho bạn. Kể cả sau này ví dụ những cái như là bố trí trong công trình á, là kiến trúc giao hết, được không? Mình kỹ sư xây dựng mình chỉ tính toán hệ kết cấu thôi. Thì cái bước đầu tiên là để nè, bước đầu tiên khi mà các bạn thiết kế không phải là bập vô là tính sàn rồi, cũng không phải bập vô là tính cầu thang, mà bước đầu tiên là phải đi sơ bộ này. Đấy, chọn giải pháp này, chọn hệ thống kết cấu, được, hay còn hay dùng từ á, là chọn giải pháp kết cấu, chọn giải pháp kết cấu. Bước thứ hai, bước thứ ba này, bước thứ ba là mình làm gì? Mình đi chọn tiết diện này. Đấy, giả sử nha, giả sử tiết diện này, và mình giả sử trọng lượng bản thân, nghĩa là bạn hiểu như giả sử tiết diện này. Khi mà bạn có chiều cao dầm rồi, hay là bạn có chiều dày sàn rồi, các bạn sẽ tính được trọng lượng bản thân kết cấu không? Tính được không? Và dựa trên kiến trúc của đề cho các bạn á, kiến trúc công trình mình cho á, các bạn sẽ tính được tính tải, tính được hòa tải công trình không? Tính được không? Đấy, hay là ví dụ tải gió tính được không? Cũng tính được đúng không? Nếu mà thiết kế khung. Và bước thứ ba là gì đây? Bước thứ ba là bạn bước phân tích này. Đấy, bước phân tích là phân tích nội lực nha, phân tích nội lực của kết cấu, nội lực. Và từ nội lực này bạn mới bắt đầu đi làm gì? Mình bắt đầu đi thiết kế, được không? Chủ yếu là ví dụ là thiết kế, nếu mà thiết kế kết cấu bê tông có thép á, thì cái cuối cùng mình ra được cái diện tích thép, được không? Diện tích thép và bố trí thép trong cái kết cấu của mình. Và bước thiết kế kết cấu này nó sẽ là một cái vòng lặp, được không? Đấy, thiết kế kết cấu bao gồm là thiết kế hai trạng thái giới hạn, là trạng thái giới hạn thứ nhất và trạng thái giới hạn thứ hai, đúng không? Đấy, và bước này nếu mà bước này không thỏa thì mình sẽ quay lại một bước, đó làm gì? Nó sẽ là một cái vòng lặp, được không? Ví dụ ở đây, ví dụ bạn chọn chiều dài sàn không thỏa độ võng đi, được không? Bạn làm hoài không thỏa thì bạn sẽ bắt đầu làm một bước, đó là bạn sơ bộ là chiều dài sàn, được không ạ? Hoặc là ví dụ bạn sơ bộ chiều dài sàn thỏa điều kiện độ võng rồi, được không? Nhưng mà có cái là lúc đó thép bạn ra nó rất ít nha, được không? Thì lúc đó bài toán bạn cũng không phải là bài toán kinh tế, thì lúc này bạn cũng phải đi làm gì? Bạn cũng phải đi sơ bộ lại, được không? Cũng phải đi sơ bộ lại. Cái vòng này lâu này, đấy, vòng này khá là lâu. Và lúc này nếu mà trong trường hợp nếu mà thiết kế ra thép thỏa điều kiện nha, thỏa điều kiện, thứ nhất điều kiện kinh tế và thứ hai điều kiện kỹ thuật luôn á, thì lúc này là coi như là ok, được không? Và cuối cùng mình làm gì đây? Cuối cùng mình đi triển khai bản vẽ, được không? Thì một công trình của mình thiết kế cái bước vòng lặp này, nếu bạn lặp càng nhiều nha, lặp càng nhiều thì thời gian bạn tốn làm sao? Càng nhiều, được không? Thì khi ra ngoài thiết kế người ta luôn luôn cố gắng á,
là người ta làm sao cái số vòng lọc này ít nhất có thể, được không? Ít nhất có thể. Vì thế nếu mà bạn muốn số vòng lặp là ít nhất có thể thì thường cái bước này nó ít sai nè, cái bước này ít sai nè, mà nó sai là sai cái bước này nè, sai cái bước số 3 này. Đấy nha, để mà thấy nè, chỗ này người ta thì sai là người ta đâu có quay về đây đâu, mà người ta quay về bước thứ 3 thôi, được không? Bước này sẽ là bước quan trọng nè, đi nha. Thì thế là tại sao mình nói mình phải có một buổi riêng để mình chỉ bạn là sơ bộ giải pháp kết cấu đó, được không? Không phải là thích thường á các bạn hay bị như vậy nè, là bạn lấy cái công trình á, đây là nói luôn nè, bạn lấy công trình của một người bạn nào đó, được không? Có thuyết minh, có bản vẽ luôn, các bạn làm lại y chang. Lưu ý điều đó không nên. Tại vì sao? Ví dụ công trình của các bạn lấy ví dụ đi, được không? Bạn đó làm nhịp có 8 mét thôi, nhưng mà thầy các bạn sửa nhịp cho bạn thành 10 mét, đó là một bài toán khác rồi, được không? Hoặc ví dụ công trình đó nó có 10 tầng thôi, thầy cộng với bạn 5 tầng nữa thành 15 tầng, hai bài toán nó khác nhau hoàn toàn, nó không giống nhau. Lưu ý đấy nha. Còn nếu mà bạn làm giống được không? Được, thì nhưng mà lúc đó bài toán bạn không bao giờ là bài toán hợp lý cả, được chưa? Đi sau này lúc mà mình ra đi làm á, mình không thể biết làm mà mình chỉ có lấy kiếm cái mẫu mà làm thôi, lưu ý. Rồi thì khi thiết kế nhà cao tầng á, thì nó phải nhiều điều kiện nhá, nhiều điều kiện, ví dụ như là về ổn định nè, đơn ổn định về an toàn, về kinh tế, đơn về điều kiện sử dụng và về môi trường, đơn. Thì trong đó thì mình chỉ cần một điều kiện duy nhất thôi, đó là điều kiện ổn định. Đó nghĩa là công trình bạn đứng được là được rồi, được không? Đất cần quan tâm đó là gì? Môi trường khỉ gì cả. Đất cần quan tâm đó là kinh tế, không? Cũng chả thành quan tâm là có sử dụng được hay không, được không? Mà chỉ cần là gì? Tính ra thép là sao? Thả là được. Đó, lưu ý điều đó nha. Cái này sau này các bạn đi thiết kế thì bạn sẽ hiểu những cái thằng này. Nhất là những công trình hiện tại nó có một cái tiêu chuẩn á, là tiêu chuẩn greenhouse, tiêu chuẩn công trình xanh á. Lưu ý những cái tiêu chuẩn đó nó khá là phức tạp. Một công trình á là bao nhiêu cửa sổ, được không? Bao nhiêu cửa sổ, bao nhiêu cửa đi, gạch dùng gạch gì, đúng không? Chứ không phải là mấy ông dùng gạch tùm lum tùm la đâu. Tại vì cái gạch đó nó sẽ ảnh hưởng đến cái nhiệt độ bên ngoài chiếu vô công trình của bạn, được không? Một ngày mở máy lạnh bao nhiêu phút thôi. Những cái công trình xanh đó là không phải là mấy ông mở máy lạnh 24/24 đâu, mà nó sẽ có một cái chuẩn đó là bạn mở máy lạnh, ví dụ bạn mở máy lạnh 2 tiếng thôi, 2 tiếng là nóng nhất trong nhà trong ngày thôi, còn những tiếng khác là mình sẽ được quyền tắt máy lạnh, và nó vẫn phải đảm bảo cái điều kiện, cái nhiệt độ dao động từ bao nhiêu đến bao nhiêu là được công trình xanh. Ở nước ngoài thì nó phổ biến cái đó lắm, nhưng mà Việt Nam thì nó chưa có nhiều. Rồi tiếp nha. Đấy thì về cái kết cấu trong nhà cao tầng nha, trong nhà cao tầng trong đồ án của bạn đó thông thường là có hai dạng kết cấu mà bạn hay chọn chính. Kết cấu thứ nhất á, là bạn dùng sàn co dầm, đúng không? Sàn co dầm, đúng không? Hay bạn gọi là sàn sườn, đúng không? Đúng không? Sàn sườn, đây dạng kết cấu thứ nhất. Rồi đấy. Rồi dạng kết cấu thứ hai mà các bạn cũng hay dùng nữa, đúng không? Một số bạn sẽ dùng, đó là thay vì bạn dùng sàn có dầm thì bạn dùng sàn gì đây? Dùng sàn là sàn phẳng. Thì sàn phẳng nó có hai trường hợp này, hai trường hợp. Trường hợp ở dưới đây á, là sàn phẳng mà có mũ cột, là sàn phẳng mà có mũ cột. Còn trường hợp ở trên này này là sàn phẳng là bạn không có mũ cột, được không? Mũ cột. Đấy. Thì thường á, là nếu mà trong đồ án bạn á mà làm sàn phẳng á, thì cũng có thể bạn coi là một chuyên đề nâng cao, cũng có thể nha, được. Nếu mà bạn làm sàn phẳng, nếu mà bạn đã có thời gian thì nên nghiên cứu thêm làm thêm sàn phẳng nữa, được. Đi. Tại vì cái này nó cũng khá là hay, giờ cũng nhiều công trình người ta làm, nhiều công trình người ta làm, nghiên cứu thêm cái hàng này cũng khá là hay. Nhiều nhà phố hiện tại mình thiết kế người ta làm như vậy nè. Tại vì nếu mà nhà phố ở phòng khách á, mà bạn đưa cái dầm vô á, thì nó không được đẹp lắm, không đẹp lắm. Thì nhiều chủ nhà chấp nhận một điều á, đó là mình tăng cái gì đây, tăng cái bề dày sàn lên, tăng bề dày sàn lên, mà mình làm trực tiếp cái sàn mình gác vào cột luôn, gác vào cột nha, được. Thì cái mặt trần của của lầu 1 mà đó nó sẽ đẹp hơn, được. Còn nhiều chủ nhà xịn hơn nữa là như là người ta như vậy nè, là lầu 1 đó là phòng khách đó, thì người ta làm sàn phẳng như thế này, được. Nhưng mà lên lầu 2 á là phòng ngủ á, thì người ta lại làm kiểu này. Hiểu ý tưởng này không? Đó, nhiều người ta có yêu cầu như thế, đó thì mình chiều thôi, được không? Không sao á. Tại vì lầu 2 nếu mà bạn làm sàn phẳng thì vẫn được, nhưng mà nhiều khi là trường hợp thứ hai là mình làm
sàn phẳng á, thì nó có cái là nếu mà mình làm nhiều tầng quá thì nó sẽ tốn chi phí nhiều hơn, được không? Sàn dầm sẽ tốn chi phí ít hơn, cái lượng thép của sàn dầm sẽ ít hơn luôn. Đấy, có thể nghiên cứu hai hướng này nha. Đây, thì về cái bài của mình nè, về bài mình gồm 5 bước nha, 5 bước. Bước thứ nhất là mình sẽ hướng dẫn bạn đi lựa chọn giải pháp kết cấu cho nhà các bạn, được không? Lựa chọn giải pháp kết cấu. Đấy, trong phần lựa chọn giải pháp kết cấu này mình sẽ trả lời cho bạn đó là khi nào nhà các bạn cần dùng vách bố trí như thế nào, cột bố trí như thế nào rồi nha. Bước thứ hai đó là lựa chọn vật liệu. Thông thường anh thấy đa số khoảng 90% đồ họa các bạn phang vô là bê tông B30, 90% B30, khoảng 10% là B25, được không? Đấy, và không có một bạn nào chọn cái kiểu là một công trình bạn chọn 2-3 loại mác bê tông bây giờ, đúng không? Đấy, thường là bạn chọn một loại mác thôi. Đấy, thì bước thứ hai là mình sẽ hướng dẫn là bạn lựa chọn vật liệu, mà không hẳn là chỉ với nhà cao tầng mà cả nhà thấp tầng, nhà cao tầng, được không? Mình dùng vật liệu đó, vật liệu gì đó. Bê tông dùng bê tông gì, thép dùng thép gì. Khi nào mà mình có thể mình đổi từ bê tông mình đổi thành thép, nghĩa là bê tông cốt thép thanh á, mình đổi thành bê tông mà dùng cốt thép hình rồi nha. Một số công trình đó là người ta dùng bê tông thép hình đó bạn, được, thép hình. Ví dụ như là ở thành phố Hồ Chí Minh nếu mà bạn biết Landmark không, Landmark là cũng dùng bê tông thép hình, được không? Hoặc một số công trình mình biết này, mình nhớ coi, biết Diamond Plaza, cái chỗ ngay chỗ đằng sau nhà thờ Đức Bà, công trình đó người ta dùng cột thép hình nha, được không? Nghĩa là người ta có ý tưởng người ta để người ta dùng cái cột đó. Đấy, rồi bước thứ ba đó là mình đi sơ bộ giải pháp kết cấu theo phương ngang. Phương ngang gồm hai hàng chính đó là kết cấu sàn và dầm. Sàn á thì mình sẽ đi sơ bộ chiều dày sàn, được không? Chiều dày sàn tương ứng với từng tầng của mình. Thứ hai, dầm mình sơ bộ gì? Giờ mình có hai cái sơ bộ đó là tiết diện dầm và cái cách bố trí dầm trong nhà bố trí như thế nào. Đối với cách bố trí dầm trong nhà bố trí như thế nào. Đấy, ở đây mình sẽ làm 1 đến 2 ví dụ cho bạn coi. Và thứ tư là mình đi sơ bộ giải pháp kết cấu đứng này, kết cấu đứng. Kết cấu đứng mình gồm hai cái đó là cột vách thôi, cột và vách. Và cuối cùng đó là mình đi kiểm tra, kiểm tra. Chủ yếu là mình kiểm tra độ cứng sơ bộ ban đầu thôi. Còn sau này á, kiểm tra hay nhất á, đó là mình phải đi tính nội lực ra, tính thép ra, lúc đó mình mới quyết định được công trình của mình đó, nó có hợp lý hay không nha. Đấy, thì về công trình của bạn á, thường á, với giải pháp kết cấu á, thì công trình mình có hai dạng công trình là nhà thấp tầng và nhà cao tầng, đúng không? Lưu ý ở Việt Nam á, thì theo bạn là nhà cao tầng là nhà như thế nào? Ở Việt Nam bạn theo bạn nhà cao tầng là nhà như thế nào? Thường đúng rồi, các bạn hay cái dùng cái mức á, là 40m là định nghĩa nhà cao tầng, đúng không? Mà thực tế nhà cao tầng á 40m á, định nghĩa là trong cái trường hợp mà bạn đi tính toán thành phần động tại gió. Nhưng mà bạn bao giờ bạn nghe là dưới 40m vẫn tính không? Lưu ý, nếu bạn thiết kế công trình ở thành phố Hồ Chí Minh này, ở Bình Thạnh này, cho dù ví dụ cái nhà này á, anh nghĩ là dưới 40m, nhà này có 8 tầng rồi, dưới 40m á, các bạn vẫn phải tính thành phần động. Vậy nếu mà dưới 40m vẫn phải tính thành phần động tại gió, vậy mình dùng cái mức 40m nó có chính xác không? 40m thực tế là do tiêu chuẩn Việt Nam của mình nó không quy định cái điều đó, được không? Đấy, có một số tiêu chuẩn nước ngoài nó quy định về cái số tầng nha, về cái số tầng của công trình để mình phân biệt là nhà thấp tầng và nhà cao tầng. Được không? Việt Nam mình đã thường dùng cái mức 40, nhưng mà lưu ý cái mức 40 nó chẳng qua là chỉ do là trường hợp gió thôi, được không? Gió thôi. Đấy. Thì với nhà các bạn á, lưu ý cái lựa chọn giải pháp kết cấu của bạn nó phụ thuộc vào hai cái chính nha, hai cái chính đó là số tầng và nhịp, số tầng và nhịp, được chưa? Số tầng và nhịp. Thì lưu ý chỗ này nè, thường á, nó còn phụ thuộc vào kiến trúc, thi công và kinh tế đó cơ, nhưng mà ba điều kiện này thường ở trong đó các bạn hay bỏ qua, thì dễ các bạn bỏ qua. Thì nếu nhà bạn là nhà thấp tầng này, nhà thấp tầng chủ yếu nhà thấp tầng á, chỉ chịu tĩnh tải và hạ tải thôi, nó có chịu tải gió nhưng mà thường tải gió rất là nhỏ nha. Rồi, ở Việt Nam mình nó tải gió là chủ yếu thôi, còn tải động đất thì gần như là hiếm khi xảy ra nên mình không có nói tải động đất ở đây nha.
thì nếu mà nhà thấp tầng chủ yếu chịu tải đứng thì kết cấu chủ yếu mình chọn nó quan trọng đó là kết cấu dầm, kết cấu sàn. Nếu bạn hiểu như vậy này, nếu mà tải bạn là tải theo phương đứng đúng không? Được, thì thằng nhận đầu tiên là thằng sàn đúng không? Và từ sàn chuyển về gì? Sàn chuyển về dầm đúng không? Được không? Mà từ dầm chuyển về cột. Lúc đó cột bạn chủ yếu là chịu gì thôi? Chịu nén thôi đúng không? Cột bắt chủ yếu là chịu nén thôi. Được không? Nên nó sẽ không là quan trọng. Tuy nhiên nếu mà trong trường hợp nhà bạn này nhà cao tầng này, khi bạn xét đến ảnh hưởng của những cái tải trọng ngang lớn như là gió, như là động đất, được không? Thì lúc này cái cột của bạn á, lưu ý cái cột của bạn hoặc là cái vách của bạn thay vì chỉ chịu nén nó còn chịu gì nữa? Nó còn chịu tải ngang hay gọi là chịu uốn nữa, được không? Thì lúc này cái giải pháp kết cấu theo phương đứng như là cột, vách hoặc là lõi sẽ là quan trọng. Đối với khi nào mình dùng lõi, khi nào mình không cần dùng lõi nữa cơ. Được. Không phải công trình nào mà cũng dùng lõi đâu. Ví dụ như công trình này 8 tầng đi, không ai đề cập dùng lõi cả. Ví dụ hoặc là bữa trước khi mà bạn còn nhớ vào trong cái bài chỉnh sửa giải pháp kết cấu á, xin lỗi, chỉnh sửa giải pháp kiến trúc á, bạn thấy cái thang máy của người ta á, người ta đâu có làm thang máy bê tông cốt thép đâu đúng không? Nhưng mà bạn thấy nhìn trong cái bài thực hành số 0 mà anh gửi cho bạn á, bạn thấy cái thang máy ở chỗ đó người ta dùng cái hệ kết cấu gì? Người ta dùng vách cứng luôn đúng không? Đấy. Và cả thang máy, cả thang bộ á, người ta đều dùng vách cứng nha, đều dùng vách cứng luôn. Hiểu như đó không? Đấy. Và nghĩa là những cái nhà cao tầng á thì cái kết cấu á là chủ yếu là quan trọng là cột, vách và lõi của bạn, được không? Cột, vách, lõi. Đấy. Không phải công trình nào cũng có vách, được không? Không phải công trình nào cũng có cột, chỉ có cột không, được không? Nhưng mà tùy vào công trình của mình nhá, được chưa? Đấy. Việt Nam mình chủ yếu là tải gió nha, tải gió chiếm tỷ trọng cao chứ lại động đất chiếm tỷ trọng ít lắm. Thì đa số nhà các bạn đó là làm nhà là nhà cao tầng nhiều, nhà cao tầng nhiều. Đấy. Rồi vậy khi lưu ý này, khi mà lựa chọn mặt bằng cái kiến trúc này, kiến trúc thường cái này là các bạn tự chọn. Một số bạn trường giao đề thì đầu tiên với mặt bằng mình dặn này là bạn tránh nha, lưu ý bạn tránh chọn những cái mặt bằng khó, như là những mặt bằng mà dạng chữ L như thế này, nên tránh nha, nên tránh. Còn nếu mà thầy bắt buộc làm á, nếu làm chữ L này á, thì phải lưu ý một điều, đó là nếu công trình của bạn á chống động đất cấp 7 này, gọi cấp 7, thì lúc này á tỷ lệ mà chữ L nha, chữ L và B á, đấy, LB này, L là chiều dài nhà này, được không? Và B là gì? B là bề rộng nhà. Bề rộng, cái này anh có dùng cái từ gọi là bề rộng cánh á, bề rộng cánh. Đấy. Nó phải nhỏ hơn 6, nhỏ hơn 6, được không? Hoặc là ví dụ mặt bằng nhà bạn hình chữ nhật như thế này cũng được. Nhưng mà nếu mà ví dụ như vậy nè, ví dụ bề rộng nhà các bạn là 20 m thì đừng có chọn chiều dài nhà là 120 m. Nhớ điều đó nha. Lưu ý, rất nhiều bạn sau này sẽ gặp dạng công trình như thế. Lưu ý, để nhiều bạn gặp dạng đồ án thì ít gặp. Tại vì đồ án bạn lấy lại những cái đồ án cũ á, bạn làm lại á thì nó không gặp đâu. Nhưng mà nếu mà bạn gặp, nếu mà bạn mở trong cái bộ đề mà anh gửi cho bạn á, đấy, anh chưa gửi bộ đề các bạn đúng không? Đấy, thì có thể là bạn thấy một số công trình nó sẽ dạng như thế này, đó là dạng trải dài. Có một công trình đó là hình như là nó 25 m, ngang là 25 m, nó khoảng dài khoảng 150 m á nha, 150 m. Đấy, nghĩa là nó trung bình nó khoảng là 5-6 lần của cây bề rộng, được không? Rồi với những công trình đó thì nếu mà mình muốn điểm cao thì mình làm, được không? Còn nếu mà mình muốn điểm vừa á thì thôi. Mới những công trình mà khi mà nó dài quá nha, được không? Thì bạn dùng một cái, đó là bạn dùng cái khe, được không? Khe thì thường bạn hay gọi là khe gì? Khe nhiệt, khe lún, đúng không? Nhưng mà nó còn một cái khe người gọi là khe kháng chấn. Đúng nha. Thực tế nó có tới 3 cái khe. Thực tế là cái khe lún và cái khe kháng chấn của bạn nó gần tựa như nhau. Đấy. Bạn dùng khe để làm gì? Thì thay vì chỗ này á, là bạn làm một cái này rất là dài, đúng không? Thì bạn làm gì đây? Bạn cắt đôi ra, được không? Cắt đôi thành mấy khối đây? Cắt đôi nó thành hai khối, được không? Mà khi bạn cắt đôi nó thành 2 khối thì thay vì bạn tính một khối dài thì bạn làm gì? Mình chỉ việc tính một khối ngắn như thế này thôi. Hiểu cái này không? Một khối ngắn như thế này rồi. Hoặc là sau này này bạn gặp những công trình này, ví dụ dạng chữ L hoặc là chữ U. Chữ U nhiều người trường hợp nè. Đây.
Thì lúc này thay vì mình tính một khối nhà chữ U luôn thì mình làm gì đây? Mình làm thành 3 khối, 3 khối này, hiểu chỗ này không? Đấy. Mà khi làm thành 3 khối này, 3 khối chữ nhật thì mình tính toán nó đơn giản hơn nhiều không? Được chưa? Đấy. Có thể là khi mình vẽ thì mình vẫn thấy mình vẽ là chữ U, mình thi công lên á thì vẫn là chữ U, đúng không ạ? Nhưng mà chỗ đó nó có khe rồi. Đó, thì làm việc như nào? Nó làm việc độc lập với nhau. Đó, làm việc độc lập với nhau nó dễ dàng hơn nhiều. Đó. Không phải là ý của nó không phải là không tính chữ U được, mà tính chữ U thì khi mà tính nó sẽ như thế nào? Nó phức tạp hơn. Được, nó phức tạp hơn. Và nếu mà cái địa chất của mình không đồng đều á thì nó sẽ gây lún nhà của mình. Đấy. Đấy. Hoặc là ví dụ sau này bạn gặp một cái trường hợp, ví dụ nếu mà bạn đi trên đường Điện Biên Phủ á thì bạn sẽ gặp cái công trình Pearl Plaza á. Công trình đó nó có 2 khối nhà. Thấy không? Nó có 2 khối nhà, một khối cao, một khối thấp á. Được không? Thì nếu mà công trình đó 2 khối nhà bạn làm chung một cái móng á, chắc chắn là sau này cái khối cao có lún nhiều hơn, đúng không? Khối cao nặng hơn, lún nhiều hơn. Khối thấp á, nó lún ít hơn. Dẫn đến 2 khối nhà lúc một hồi nhiều khi thời gian đó đang ban đầu thi công bằng nhau, đúng không? Dài ra thời gian nó có bậc tam cấp nữa, đúng không? Nó ra nó lún. Được chưa? Đây. Những công trình đó thì mình phải cắt cái khe ra. Cắt cái khe ra để hai nó là sao? Nó không liên quan nhau. Được, không liên quan nhau. Và công trình đó nó khó một cái nữa là đó là công trình đó khi mà mình tính á, tính làm sao để 2 công trình á nó lún phải sao? Bằng nhau. Tại vì công trình đó mình có tham gia. 2 lún cái lún, tại vì cái công trình đó là dùng móng cọc khoan nhồi á. Cọc khoan nhồi. 2 khối nhà đó 2 cái cọc khác nhau. Mà khó cái là 2 cọc khác nhau, mà làm sao để 2 cái cọc khi mà lún á, 2 cái nhà nó phải lún bằng nhau. Nó lún khác nhau tại vì nó có một cái đoạn giao nhau nữa. Được không? Khác nhau mà để cái bài này nhìn tưởng chừng như vậy á, nhìn tưởng chừng cắt khe ra dễ, đúng không? Mà cắt khe ra cũng là một bài toán khó đó. Được không? Đấy. 2 khối này một thời gian nó lún không bằng nhau á, nó dẫn đến cái nhà mà nó là sao? Nó chênh nhau luôn. Được không? Đấy. Lúc đó không hẳn là bây giờ không lẽ một thằng mình kích nó lên hay một thằng mình đè nó xuống, không thể làm như vậy được. Được chưa? Đấy. Rồi. Và lưu ý một điều nữa là khi mà chọn mặt bằng nha, cố gắng như vậy nè. Nếu trong trường hợp mặt bằng bạn có sẵn cầu thang nha, được không? Đấy. Thì lưu ý, hoặc là mặt bằng bạn đó là có bố trí vắt sẵn luôn. Thì thứ nhất á, nếu mà bạn bố trí này, bạn nên lựa chọn nha. Nên lựa chọn mặt bằng để cái vắt bạn là đối xứng. Là đối xứng. Không nên chọn cái vắt lật về một bên, hay gọi là tầm đó. Được không? Đấy, không nên chọn vắt lật về một bên như thế này. 2 trường hợp này không nên chọn nha. Được, không chọn. Thì với nếu mà trong trường hợp á, trường hợp đề thầy giao như thế này, được không? Đề trường giao như thế này. Đấy. Đã gặp trường hợp rồi nha, đã gặp trường hợp rồi là cái vắt mà nó cái lõi mà nó nằm lật về một bên như cái trường hợp mà hình bên tay phải của anh và ở trên. Thì nếu mà trường hợp này á có cách giải quyết nha, đó là mình sẽ làm như thế này. Đó là mình sẽ làm thêm cái vắt vô đây nữa. Mình làm thêm vắt vô đây nữa. Được không? Giống như bạn hiểu như vậy nè. Ở trên này cứng, đúng không? Thì bên đối xứng của nó phải làm sao? Phải cứng lại tương đương. Được không? Cứng lại tương đương. Phải mình phải bố trí thêm vắt ở trên này nữa. Đó, bố trí vắt hai bên này. Được. Để nó cân lại. Được. Để cân lại. Hoặc là vị trí cái hình ở dưới này bên tay phải của anh. Cái lõi của nằm dưới đây. Được, lõi của nằm dưới đây. Thì lúc này á, nếu mà trong trường hợp á, trong trường hợp nha, các bạn muốn cái nhà này nó cân lại thì lúc này bạn làm như thế này nè. Đó, bạn đưa cái vắt vô đây, được không? Đưa thêm một vắt vô đây nữa. Đó, và đưa thêm một vắt vô đây nữa. Lúc này nhà mình sẽ cân lại, được không? Bạn hiểu như vậy nè. Có phải cái vắt của mình đó là nó cứng nhất ở chỗ này, đúng không? Cứng như chỗ này thì nhà mình nó sẽ xoay giống như bạn hiểu chữ L nó xoay như vậy nè, đúng không? Chữ L nó xoay như vậy. Thì khi anh làm cái này bạn thấy nó xoay, khi nó xoay như vậy. Và chỗ này anh làm một cái vắt đây để chấn lại không? Được không? Trên này vắt để chấn góc cái này lại. Đấy. Cái dưới này cân nhắc, dưới này có thể làm cũng được, không làm cũng được. Đấy chưa? Đấy. Đó. Khi mà kiến trúc làm á thì thường kiến trúc á nó hay vẽ chỉ như vậy. Đa số kiến trúc á là kiến trúc người ta chỉ vẽ cái vắt ở vị trí thang máy thôi. Đa số nha, kiến trúc anh em kiến trúc người ta chỉ vẽ cái vắt ở vị trí thang máy thôi. Còn những vị trí khác người ta không có vẽ vắt. Được không? Dẫn đến khi mà bạn nhận công trình bạn làm á, gặp trường hợp này này, và bạn giải etap ra cái nhà của bạn nó không đứng được.
nó không đứng được nếu mà trong trường hợp các bạn không thêm cái vách ở đây, được không? Đấy. Thường thường nếu mà bạn gặp trường hợp á, gặp cái nhà như thế này nè, thì thường khi bạn giải nếu mà bạn nào đã học môn kết cấu nhà cao tầng rồi á, các bạn sẽ hiểu cái bài chỗ này nè. Nếu mà trong dạng này á, bạn giải thì thường cái công trình bạn nó sẽ bị xoắn. Có nghe cái đó bao giờ chưa? Công trình nó sẽ bị xoắn. Và xoắn á, thì nó là một cái bài toán cực kỳ khó trong cái kết cấu bê tông. Xoắn thép cũng có nha, thép tính xoắn cũng khó, nhưng mà nếu mà mình xét á, mà khó hơn á, thì tính xoắn của bê tông nó sẽ khó hơn so với thép nha. Đây, đó là mình vừa chỉ bạn một số cách để lên giải pháp kết cấu bài mình đó. Thực tế cái hình trên á, nếu mà bạn muốn cân á, thì bạn thêm vắt thêm đây nữa này, thêm vắt bên này nữa là bao cân luôn này, được không? Nhưng mà nếu mà đúng kinh nghiệm này, là nếu mà trường hợp như vậy này, trường hợp như này, mình có sẵn cái lõi bên trên rồi đúng không? Được không? Mình sẽ thêm vắt như thế này nè, vắt ở dưới này, vắt ở dưới nó sẽ dài hơn vắt ở trên, vắt ở bên phải nó sẽ dài hơn vắt ở bên trái. Hiểu quy tắc không? Có phải ở trên này có lõi này nè, đúng không? Dưới này có lõi chưa? Chưa đúng không? Mà xu hướng cái lõi luôn luôn tướng hơn so với cái vắt này nè, vắt số lượng vắt nó nhiều hơn mà, được không? Coi là lưu ý, lõi vắt ở trên sẽ nhiều hơn vắt ở, xin lỗi, vắt ở dưới, vắt ở dưới sẽ nhiều hơn vắt ở trên, được chưa? Đấy, bạn hiểu giống như là bạn cân 4 cái góc lại, đấy. Lưu ý, mình đang chỉ bạn lên giải pháp kết cấu. Cái này á, thường anh thấy không có bạn nào ghi đúng không? Sau này các bạn đạp gặp đi các bạn sẽ biết, vô đồ án bạn sẽ biết, đi làm đi bạn sẽ biết, đấy nha. Kinh nghiệm đó bạn. Mình chỉ cần làm một việc thôi. Thường á, mình nói là làm leader mình chỉ cần làm một việc thôi, đó là mình cầm hai vết nha, một cái màu xanh, một cái màu đỏ, hoặc là một cái màu dạ qua, một cái màu gì đó, mình quẹt dầm sàn lên mình vẽ chính á, được không? Sau đó các anh em khác sẽ làm gì? Các anh em khác đi mô hình etap, được không? Hay là đi tính toán thiết kế, được. Chỉ cần một cái đó thôi là người ta làm xong rồi, được không? Đấy nha. Và cái người mình nói đó, nãy giờ người mà người ta lên được cái giải pháp kết cấu cho các bạn đó, được không? Đấy. Lúc đó bạn tính ra hợp lý thì lúc đó người ta là người có kinh nghiệm đấy bạn, hiểu chưa? Đấy. Thì tại sao mà khi bây giờ là sinh viên rồi không có nhớ đâu này, nãy giờ anh đâu có quay đâu mà, cái gì có gì đâu quay mấy bạn bước sau rồi quay rồi. Khi mà mình chọn nhà cũng cố gắng nha, nhắc lại một lần nữa là cố gắng chọn đối xứng. Sao em? Đi thẳng ra em. Rồi, đó là giải pháp kết cấu mặt bằng nha. Còn mặt đứng này, đấy, mặt đứng thì thường này nó ít bị vi phạm, đây, đó là mặt đứng thường là bạn chọn là từ dưới lên trên nó đều nhau hết nè, nó không có gọi là thay đổi rồi. Còn bạn nào mà muốn thử thách bản thân thì chọn dạng này, chọn cái dạng bên phải này, chọn dạng này, chọn dạng này là chắc chắn là điểm sẽ cao đó, được không? Nhưng mà nó sẽ đi cùng là khó, được không? Dạng này khó hơn là dạng này, khó hơn dạng này, nhưng nó bè ra, thay vì nó bóp vô nó bè ra, được chưa? Đấy. Rồi kết cấu mặt đứng thì ít gặp nên anh sẽ không nói nhiều nha, được không? Kết cấu mặt đứng chủ yếu là bạn cố gắng là thay đổi đều nha, thay đổi đều, và từ dưới lên trên là bên lên giảm dần kích thước nha, giảm dần kích thước, được chưa? Và theo chiều cao nha, theo chiều cao mình nên bố trí đối xứng, và ở trên mình tránh mở rộng ra, được không? Tránh mở rộng. Một số công trình nó sẽ gặp trường hợp này, có một cái nhà Trung Quốc mình không nhớ cái nhà nó nằm ở đâu, nhưng mà nó ra dạng như thế này, dạng như thế này. Hay là nếu mà bạn nào dùng phần mềm etap bạn sẽ biết một cái công trình rất là nổi tiếng ở Trung Quốc, nó làm thẳng lên, làm thẳng lên, xong nó đục cái ở giữa, biết cái dạng công trình đó không? Bạn dùng phần mềm etap bạn mở lên, lúc mà cửa sổ etap hiện lên cái nhà nó như vậy nè, nhìn nó thẳng như vậy nha, được, thẳng như vậy, nhưng mà ngay đây nè, nó nhìn từ nó đục một cái lỗ này này, hiểu không? Đục nó băng qua luôn, đó, nó làm dạng như thế này. Đó. Cũng là một cái khá là khó đó, khá là khó, được chưa? Mặt đứng thì không quan trọng nha, không quan trọng, nhưng mà ít bị gặp quá nên là mình không nói sâu.
Rồi về chiều cao nhà lưu ý này, thường chiều cao nhà đa số trong đồ án các bạn á dao động nha. Thường á anh thấy là không có bạn nào mà chọn công trình trên 60 m cả, trên 60 m cả, được không? Nên thường cái điều này là ít khi là bạn vi phạm bạn. Tại vì ở đây ví dụ như trường hợp đây này, và đây nếu mà bạn chưa cần thiết kế với cấp cộng đất nha, cộng đất thường ở Việt Nam mình là những cái công trình ở Thành phố Hồ Chí Minh này bạn chỉ thiết kế với động đất cấp 7, cấp 7 là cao rồi, còn nếu cấp 8, cấp 9 là những công trình đặc biệt quan trọng. Ví dụ như hầm Thủ Thiêm của mình là thiết kế với động đất cấp 9, hầm Thủ Thiêm với động đất cấp 9 được. Hay là landmark của mình là thiết kế với động đất cấp 9, những là gọi là công trình đặc biệt đó. Được. Còn đa số trong bài là công trình cấp 2 thôi, cấp 2. Đấy. Đa số trong công trình đồ án mà là dưới 19 tầng là nhiều, dưới 19 tầng. Đó. Và với cái tiêu chuẩn mới hiện tại là công trình bạn là dưới 24 tầng là vẫn không công trình cấp 2. Thì với cấp 2 là chủ yếu là bạn thiết kế từ cấp 7 đổ xuống, cấp 7 đổ xuống này, được không? Cấp 7 đổ xuống. Thì thiết kế cấp 7 ở đây á, nếu mà bạn dùng kết cấu khung nha, thì đây các bạn vẫn được dùng chiều cao nhà tối đa là bao nhiêu đây? Chiều cao nhà tối đa là 55 m đúng không? 55 m. Và thường á cái số 55 cũng ít khi đạt tới. Thường á là đa số anh thấy là bạn làm công trình của bạn á trung bình là khoảng là 17 18 tầng. Được, rồi 18 tầng. Đấy. Thì có ngoài ra đạt tới con số 55 này. Mà thường á là bạn bạn không có dùng hệ khung không, mà thường bạn dùng hệ gì đây? Khung vách. Bạn hiểu khung là hệ cột á. Được, khung là bao gồm cột dầm đó bạn. Được, khung là bao gồm cột dầm á. Thì thường bạn dùng hệ khung và vách nha, khung và vách. Mà nếu mà khung và vách á là nếu mà cấp 7 á thì tối đa bạn được dùng bao nhiêu đây? Vẫn là 120 đúng không? Bạn thấy một điều như vậy nè, bạn để ý một điều như vậy nè. Ở đây á, nếu trong trường hợp cấp 6 đây nha, cấp 6 đây. Bạn thấy á, giữa chân lệch giữa hệ khung này, khung á và hệ vách cứng á, cái chiều cao lớn nhất của nhà mình nó lớn không? Từ 60 lên tới 130 là tăng tới 70 m đúng không? Được, hay là từ 60 đến 130 cũng tăng 70 m. Được chưa? Hay từ 55 tới 120 cũng tăng là khoảng gần 70 m, 65 m. Được. Nhưng mà bạn thấy chỗ này nè, từ hệ khung và vách cứng này. Được. Hay sang hệ tiếp theo đó là hệ vách cứng. Bạn thấy chân lệch giữa hai hệ này nó có nhiều không? Hai hệ này nhiều không? Gần như là không nhiều. Được không? Gần như là không nhiều. Đấy. Vậy lưu ý vậy với cái chiều cao thích hợp của hai hệ này gần như là bằng nhau. Gần như là bằng nhau. Nghĩa là trong công trình của bạn á, giữa hệ khung vách cứng và hệ vách cứng thuần túy thôi, được không? Thì độ cứng là như thế nào? Tương đương nhau. Hiểu không? Độ cứng tương đương nhau. Nhưng mà nhiều công trình người ta dùng hệ vách cứng vì công trình người ta là công trình chung cư. Nhiều chung cư người ta thích dùng vách cứng vì sao? Vách cứng nó kẹp trong cái tường bạn luôn. Hiểu không? Nó kẹp trong tường bạn. Và khi nó kẹp trong cái tường là sao? Nó ít ảnh hưởng đến kiến trúc hơn là hệ cột. Được không? Ví dụ bạn làm cái cột như thế này nè, cái nhà mới 8 tầng, cái cột này cột cấu tạo thôi. Được không? Nhưng mà bạn xuống tầng trên thì bạn thấy cái cột của nhà này nó như thế nào bạn? Rất là to. Đúng không? Rất to. Đấy. Bây giờ cái cột cái nhà này thiết kế lâu rồi, chứ bây giờ nếu mà thiết kế đúng hiện tại công trình này chưa chắc cái cột này nó nhỏ như vậy đâu, nó nhiều khi còn to hơn nữa cơ. Để với tiêu chuẩn mới là thiết kế ra nó to lắm. Thì lúc đó là dùng thường đa số chung cư người ta dùng hệ vách là nhiều hơn, hệ vách cứng nhiều hơn. Còn công trình đồ án các bạn là không bao giờ làm tới hệ ống, hệ lõi, hệ ống tổ hợp đâu, yên tâm một điều. Hệ ống công trình bạn chừng 60 tầng trở lên thì mới dùng hệ ống, được không? Mà anh bảo đảm là không có thằng nào mà can đảm làm cái nhà 60 tầng đâu, được không? Giống như có kỳ nào có thằng nào nó kêu nó làm gì tòa landmark gì á, landmark 81 gì đấy, được không? Mà 81 hồi nó cách còn là landmark 21, nó còn có 21 tầng thôi, thì nó cũng vậy, được không? Đấy thì thôi làm cái nhà 21 tầng đi, chém gió lên em thiết kế tòa landmark 81, landmark 81 em cắt còn 21 tầng, thì nó cũng vậy. Để làm vậy có cái khỉ gì đâu mà gọi là hay, đúng không? Đấy. Hay có kỳ có thằng ở chém gió em làm Bitexco, được không? Cái hồi ấy là lên hội đồng thầy cô hỏi là em tính gió cho công trình em có kể động đất này nọ không,
Cái nó kêu là công trình em có 20, công trình em có 20 tầng thôi. Ok cô thầy gọi sao biết tới cô có 20 tầng, đúng không? Nó kêu là do phạm vi đồ án em cắt bớt xong làm bình thường thôi, làm chi nó phức tạp vậy, đúng không? Đấy. Rồi tiếp bài của mình nha. Tại vì như vậy nè, với những cái công trình mà trên 60 tầng các em dùng hệ ống hệ lõi, khi các em cắt bớt đó, các em phải đổi cái hệ kết cấu lại, các em không thể dùng ống lõi được, nó quá là phí, được quá là phí, được chưa? Rồi ở đây nó có một cái lưu ý á, anh dặn các bạn này. Thông thường á, anh hỏi bạn là độ cao á, độ cao nhà á, là bạn tính từ đâu? Độ cao nhà bạn tính từ đâu? Có một cái cách tính á, bạn lưu ý chỗ này nè, để có cái cách tính mà đa số các bạn hay bị hiểu nhầm. Thông thường độ cao nhà á, các bạn hay tính để độ cao nhà, ví dụ cái công trình này đi nha, được không? Đấy. Phần trệt đó là cốt 00 nè, được không? Phần vỉa hè là cốt trừ 0.54 m này. Anh thấy thông thường đa số nha, đa số các bạn tính chiều cao nhà bị sai. Thứ nhất sai là gì? Bạn tính từ cốt 00 là sai rồi, và tính từ sàn hầm cũng sai luôn, và tính từ mặt đất tự nhiên nữa. Lưu ý nha, chiều cao nhà tính từ vị trí mặt đất tự nhiên, được không? Mặt đất tự nhiên. Đấy. Vì thế bạn thấy có một số công trình đó là một số vị trí á, bạn ví dụ nếu mà bạn ở gần sân bay á, bạn có biết cái giới hạn tính không? Nghĩa là công trình ở gần sân bay, bạn thấy có công trình nào cao 10 tầng không? Trung bình khoảng là 5 tầng đổ xuống, đúng không? Nhưng nó giới hạn tính không của sân bay ấy. Mấy cái khu mà ví dụ bạn là khu ở chỗ đường đám đường chỗ đường Phan Văn Trị gần sân bay á, cái hướng là đáp xuống á, được không? Không có nào dưới trên 5 tầng hết, hay là tính không, được không? Đấy. Vì thế ở ngoài Hà Nội các bạn có biết một cái nhà nó cũng ở gần sân bay quân sự á, gần sân bay quân sự. Bạn hoặc là ở gần sân bay quân sự thì bạn cứ ở đây ở thành phố Hồ Chí Minh á, bạn biết cái khu ở bên đường Nguyễn Trãi không? Cái khu mà đối diện cái bộ công an á, cái khu đó không ta? Hay là bên này chỉ đi bên này thôi. Đó, cái khu đó là không được xây quá 3 tầng, không xây quá 3 tầng, cái giới hạn cái tính không của nó, được không? Thì ở Hà Nội có một cái nhà nó gần sân bay quân sự á, hình như khu đó không được xây quá 2 tầng hay 3 tầng nữa, nó là một tầng nổi làm 4 hầm. Bạn biết cái vụ đó không? Nó là nhà nó bị thủ tướng yêu cầu thanh tra đó, nó là 1 tầng nổi không, mới làm 4 tầng hầm. Mặc dù người ta biết đó là 4 hầm chắc chắn chi phí rất cao nha, được không? Nhưng mà có lẽ là nó muốn tận dụng cái khoảng để làm nhiều tầng lên á, được không? Mình không hiểu tại sao làm một nổi 4 hầm. Thực tế là anh đi học á, thì anh thấy là cái dạng nhà một nổi 4 hầm á, thì anh thấy bình thường, được không? Anh đi học bên kia là đa số có nhiều nhà là vậy lắm, nghĩa là ở trên đó là cái trung tâm thương mại các bạn, được không? Ở trên là 1 tầng nha, xuống dưới là còn 4 tầng cũng là tầng trung tâm thương mại luôn, được không? Nhưng mà ở bên kia chẳng qua là nhiều khi đất nó không có, nó làm như vậy, còn bên mình là mình không biết nó làm ý tưởng là gì. 4 hầm chi phí rất cao nha, 1 tầng hầm mà chi phí nó bằng khoảng 3-4 tầng nổi bạn ạ, tầm đó nha. Đào đất nó khá là cao đó, không biết đâu. Thì lưu ý chiều cao nhà luôn tính từ mặt đất tự nhiên dùm anh cái nha. Nhưng mà để ý nè, thông thường á bạn hay sai một cái như vậy nè, là các bạn tính từ mặt đất tự nhiên nè, được không? Bạn kéo rẹt cái, bạn kéo thẳng lên tới tầng mái này luôn, được không? Đó. Đúng không? Thường tính tới mái luôn. Nhưng mà lưu ý, với trong tiêu chuẩn của mình nó quy ước á, thì cái chiều cao nhà nha, đấy, mình không kể đến những cấu kiện cục bộ nhô lên. Ví dụ đây cái thằng này là cục bộ nhô lên nè, cái tum thang đây, cái này gọi là cái tum thang các bạn. Cái tum thang nó chỉ nhô lên ở vị trí nào? Nhô ở vị trí thang bộ của bạn thôi, đúng không? Nó đâu nhô hết cái nhà bạn đâu, đúng không ạ? Đấy. Hay là ví dụ là tum thang máy này, nó cũng chỉ nhô lên cục bộ ở vị trí nào? Ở vị trí thang máy thôi, được không? Thang máy rồi. Đấy. Thì mình không kể, lưu ý chiều cao nhà không kể đến những cấu kiện nhô lên cục bộ, nhớ nha. Chiều cao nhà không kể đến những cấu kiện nhô lên cục bộ, được chưa? Đấy. Tính từ mặt đất tự nhiên đi tới diềm mái công trình này, không kể các bộ phận cục bộ nhô lên như là buồng thang hay là bể nước mái nha. Buồng thang hoặc là bể nước mái. Một số bạn sẽ làm bể nước mái đó nha. Bể nước mái thì gặp cái trường hợp đó, lưu ý. Tại vì sau này bạn gặp một cái trường hợp như vậy nè, thường á các bạn hay nói cái vụ mà trên 40 m phải tính thành phần động thổi gió.
dưới 40m không phải tính thành hoạt động tại gió, đúng không? Lưu ý cái 40m đó không phải tính tới tầng mái đâu, mà tính tới diềm mái thôi. Hay nghĩa là mình 40m đó mình tính tới, hay gọi là đơn giản đi, mình tính tới sàn sân thượng, được không? Đấy, mình tính tới hệ kết cấu chính của mình là sàn sân thượng thôi, mình không kể đến tầng mái của mình nha, không kể đến cái không tính cái sàn trên mái của mình nha. Các bạn gặp trường hợp như thế này đây, mình vẽ ra để về nhà nhớ này. Đây, ví dụ công trình bạn như thế này, bạn có cái tùm lên như vậy, được không? Thì bạn tính là đấy này, ví dụ mặt ngoài này, mặt ngoài là mặt đất tự nhiên, được không? Đấy, thì cái chiều cao nhà á, chiều cao nhà nha, khi mà tính tới hành động tại gió là tính tới đây thôi, được, tới diềm mái công trình thôi, mình không tính cái thằng nhô lên cục bộ, được không? Không tính thằng nhô lên cục bộ. Tại vì có nhiều bạn á, nó gặp một trường hợp á, đó là tính tới thằng ở trên thì trên 40, tính tới thằng ở dưới thì dưới 40, được không? Lúc đó các bạn là phân vân đó bạn, lưu ý các bạn là phân vân đó. Rồi tiếp bài của mình nha. Chiều cao nhà thì cái này cũng dễ thôi, nhưng mà nhớ dùm anh đó là mình nhớ là chiều cao nhà là không tính những cái thằng nhô lên cục bộ nha, được chưa? Rồi cái chiều cao nhà này nó được quy định như nãy giờ anh nói là nó quy định trong tiêu chuẩn 198 mà lưu ý, tiêu chuẩn 198 1997. Rồi. Mà cái tiêu chuẩn này nè, lưu ý, tiêu chuẩn này nó khá là cũ, khẳng định nha, nó khá là cũ, nhưng mà nó chưa phát hành tiêu chuẩn mới, thì ở đây mình có thể mình vẫn dùng nó mình tính được, hiểu của anh không? Đấy, nó chưa phát hành tiêu chuẩn mới thì mình vẫn có thể mình dùng nó để mình tính được nha. Đấy, rồi ban nãy mình có nói tới cái vụ mà khi mà công trình của mình á mà dài quá thì mình có cắt khe lún, đúng không? Rồi, thì nhớ này, khe lún của mình á, khe lún thì bạn sẽ cắt cho nó là cắt từ móng đến mái luôn, đúng không? Khe lún sẽ cắt cho mình từ móng đến mái luôn, để cắt rời ra luôn, từ móng đến mái. Và lưu ý thường khe lún mình dùng ở đâu? Khe lún mình hay dùng nhất ở nhà này bạn ấy, cái công trình này cũng dạng hình chữ L, đúng không? Chứ là thì thấy ở đây là thấy người ta làm gì đây? Người ta cắt cái nhà mấy khối đây, 2 khối, đúng không? 2 khối dưới đây, khối trên này, mà người ta cắt, người ta dùng khe là khe lún, được không? Khe lún người ta cắt đôi ra, khối ra. Lúc đó 2 khối này tính như 2 khối độc lập, 2 khối độc lập đây nha. Rồi tiếp này, tiếp đó là khe lún. Còn cái khe này người ta gọi là khe nhiệt. Khe nhiệt thì sao? Khe nhiệt thì mình cũng cắt, nhưng mà lưu ý khe nhiệt mình không cắt cái móng ra, khe nhiệt mình vẫn làm chung một cái móng nha, đâu mình chỉ cái cắt từ hệ cột cắt lên tới mái thôi. Nó khác nhau với khe nhiệt và khe lún. Khe lún là mình cắt cái móng ra luôn, nhưng mà khe nhiệt mình không cắt cái móng ra. Thì đây đúng với đặc điểm của hai khe này, để ý nè. Khe lún á, khi mình làm cái công trình dạng như vậy nè, thường mình sợ là công trình của mình lún không đều, đúng không? Nó gây ra ảnh hưởng, nó tăng thêm nội lực cho công trình của mình. Hoặc ví dụ với công trình này nè, ví dụ cái mặt ở trên này, cái phần trên này và phần dưới này địa chất nó không đồng đều với nhau, hiểu ý này không? Phần trên và phần dưới là địa chất không đồng đều với nhau. Vì thế khi mà người ta làm khe lún, người ta luôn cắt đôi cái móng ra, để hai cái móng này như thế nào ạ? Nó không ảnh hưởng đến nhau nữa, được không? Còn cái khe nhiệt á, người ta không cắt cái móng ra. Tại vì thường khe nhiệt mình bố trí ở đâu? Thường đa số nha, khe nhiệt mình sẽ bố trí khi công trình mình nó quá dài, đúng không? Khi công trình mình quá dài thì mình nên làm khe, nên là khe nhiệt, được không? Nên là khe nhiệt. Thì rồi đây cũng là một dạng khe nhiệt các bạn nè, được không? Thấy không? Người ta cắt vậy, cái dầm này, cái cột người ta làm sao đây? Rồi cắt thành 2 khối không? Cái này 2 khối. Và như trên hình này là mình nhìn nè, với 2 khối nhà này, nhìn nè, với 2 khối nhà mà thấy có một cái khe dưới đây không? Nào, có cái khe dưới đây nè, được chưa? Đây chính là khe gì? Khe nhiệt hoặc là khe lún. Nhìn vậy mình không thể biết được khe nhiệt khe lún, đúng không? Mà mình nhìn như vậy mình đoán được có thể là khe nhiệt. Có thể khe nhiệt, tại vì khe lún nó thường nằm ở chỉ 2 cái nhà mà dạng chữ L, đúng không? Chữ L thì cái này có thể là khe nhiệt. Vậy trong khe nhiệt đó thì thường là 50m nha, người ta làm một khe. Đó. Nghĩa là nếu bạn nào chọn chiều dài nhà trên 50m, chắc chắn các bạn phải bố trí khe nhiệt, được chưa?
Đấy, bạn nào làm chiều dài nhà trên 50 m thì để ý nha, để ý. Trên đúng không? Trên 50 m thì để ý. Thường ít lắm nhưng mà cũng nhiều, khoảng 20 đến 30% các bạn sẽ dính vô cái đề mà nó có chiều cao lớn hơn 50 m, không? Đấy, nhiều bạn gặp trường hợp đó. Rồi tiếp bài mình nha. Đấy. Thì ví dụ nha, ví dụ bây giờ này. Đấy. Đây. Còn nếu mà bạn dùng hệ vắt á thì là 45, bạn cứ nhớ dùng anh á là hệ khung á là 50 thì thường anh nhớ số 50 cho dễ nhớ. Được không? 50 dễ nhớ. Vậy ví dụ chỗ này nè, nếu mà trường hợp nha, trường hợp các bạn công trình bạn chiều dài trên 50 m. Được không? Các bạn bố trí, xin lỗi, bạn không bố trí khe nhiệt. Được không? Vô hội đồng bạn gặp một cái hỏi phản biện là tại sao trong công trình của sinh viên với chiều cao, chiều dài nhà nhá, chiều dài nhà lớn hơn 50 m, tại sao sinh viên không bố trí khe nhiệt? Các bạn trả lời sao? Trả lời sao? Câu trả lời đây có nè. Trả lời sao? Hay đọc lại y chang này. Lưu ý để đừng nghĩ là các thầy cô không hỏi về kiến trúc nha. Đừng nghĩ nha. Được, có một số bạn bị hỏi về kiến trúc đó, được chưa? Mà thường hỏi về kiến trúc thì mấy đứa lại không trả lời được. Không trả lời được tại vì nó khá là phức tạp, khá phức tạp. Rồi, chờ anh xíu nhé. Còn hỏi chỗ này đúng không? Thì ví dụ như trong trường hợp nha, trong trường hợp các bạn á, các bạn có không tính đến, không bố trí khe đúng hoặc khe nhiệt, được không? Mà lên hội đồng hỏi cái vụ này thì em có thể em nói là do em không có tính, được không? Nhưng mà khi mà em thi công á, được không? Thi công thì em có thể em bố trí thép tăng cường, được không? Tăng cường tại vì tại những cái vị trí như là ví dụ như là ở vị trí cái sàn mái này, sàn mái em sẽ tăng thép lên, được không? Em hiểu như vậy, có là khi mà cái sàn mái của mình á, cái chênh lệch nhiệt độ giữa cái mặt trên và mặt trên và mặt dưới, cái bạn hiểu như là giống như mặt thì chênh lệch nhiệt độ giữa mặt trong và mặt ngoài á nó lớn, nó sẽ phát sinh thêm cái thành phần moment tăng thêm do nhiệt độ nữa, được không? Moment tăng thêm do nhiệt độ. Đấy. Mà lưu ý thường thằng này á chỉ ảnh hưởng bởi cái sàn thôi, đấy. Thì nếu các em không bố trí khe nhiệt á thì lúc này cái sàn mái và sàn hầm á các em phải tăng thép lên, đấy nha, sàn mái và sàn hầm các em phải tăng thép lên. Nhưng mà thường trong đồ án các em á thì thường các em chỉ tính cái sàn gì, sàn điển hình, được không? Sàn ở giữa nhà nên nó có ảnh hưởng bởi nhiệt độ nhiều không? Cái sàn đó thì lại không ảnh hưởng bởi nhiệt độ nhiều, được chưa? Đấy nha. Nên em không kể đến ảnh hưởng của nhiệt độ, vì thế em không bố trí khe lún hoặc khe nhiệt nha. Đây một số bạn dính đến trường hợp này nha. Thì với cái bề rộng thường á, bề rộng khe lún hoặc khe nhiệt á, đấy mình lấy bằng các lưu ý khe nhiệt, thường cái bề rộng khe nhiệt mình lấy bằng bao nhiêu? Bề rộng khe nhiệt mình lấy bằng bao nhiêu? 50 mm hả? 50 mm là bự lắm á. 50 mm là tới 5 cm là rất là lớn nha. Thường nếu mà khe nhiệt nha thì mình lấy khoảng 20 là ok. 20 mm là ok rồi. Được không? Nhiều tới mức đó đâu. Đấy. Nhưng mà nếu mà trong trường hợp á, bạn làm khe lún, lưu ý khe lún hoặc là khe kháng chấn, nó có 3 số nè. Đấy. Thường á, đấy khe lún hoặc là khe kháng chấn bạn lấy bằng cách như sau. Đó là bạn lấy chuyển vị khối thứ nhất cộng chuyển vị khối thứ hai cộng thêm 20 mm nữa. Hiểu ý này không? Ví dụ đây nè, ở đây bạn có 2 khối nè, 2 khối nhà này đúng không? Thì khi bạn giải ví dụ như chỗ này nè, bạn gắn tải gió vô á, bạn tìm được chuyển vị ngang của 2 khối nhà nào không? Tìm được không? Cái chuyển vị ngang khối nhà nè, khối nhà này rồi khối nhà thứ nhất đi, chuyển vị ngang khối nhà thứ nhất á là ví dụ như là 5 mm đi, 5 mm, được không? Chuyển vị ngang khối nhà thứ hai là 10 mm, được không? Vậy 10 cộng 5 là 15 đúng không? Rồi mình phải cộng thêm một cái khoảng an toàn nữa là bao nhiêu đây? Là 20 nữa, được không? Thì lúc này nó sẽ là bao nhiêu? 10 cộng 5 là 15 đúng không? Cộng thêm 20 là 35 mm. Được chưa? Đấy, nghĩa là cái trường hợp khe kháng chấn hay khe nhiệt đó, nó ảnh hưởng bởi cái chuyển vị ngang cực đại nha, cực đại. Đấy. Và lưu ý chỗ này, chuyển vị ngang cực đại theo phương vuông góc với khe. Hiểu theo phương vuông góc với khe không?
Đây, ví dụ cái hình này, nếu mà khối dưới chỗ này nè, khối dưới được không, cái khe của nằm ngang đây nè, khe của nằm ngang đây, nếu mà khối dưới anh phải chuẩn bị ra phương gì đây, phương hướng lên đúng không, phương là phương y đúng không, còn khối trên này cũng phải lấy chuẩn bị ra phương gì đây, chuẩn bị ra phương y ngay đây, hiểu ý này không, đấy chứ không phải lấy chuẩn bị ra phương ức, tại vì nhiều bạn á, bạn kêu là lấy chuẩn bị lớn nhất là bạn lấy chuẩn bị ra phương ức á, là sai. Đấy, lấy chuẩn bị vuông góc cái khe á, là biết là đúng. Rồi tiếp bài của mình nha, bài mình đấy rồi đó. Nãy giờ nó mới nói về cái cấu tạo thôi không, bây giờ về cái bài mà nè, chọn hệ kết cấu chịu lực nè. Đấy, thì bạn nhớ dùm anh á, để khi mà bạn nhận một kiến trúc á, cái việc đầu tiên bạn nhớ vào đấy, sau cái bước đầu tiên đó là giải kiến trúc á, thì các bạn có một cái bước đầu tiên là select structural system đúng không, nghĩa là chọn cái giải pháp kết cấu của bạn được không. Thì thường á, trong cái sách nhà cao tầng á, trong sách nhà cao tầng nha, thì người ta khuyến cáo như vậy nè, người ta khuyến cáo như thế này, đó là với trong trường hợp nha, đấy đây nè, nó sẽ có một cái đó là một cái hệ chịu lực tương ứng một cái số tầng tối đa được không. Thì thông thường trong phạm vi đồ án nha, trong phạm vi đồ án đa số nha, có những hệ chịu lực bạn hay dùng. Thứ nhất đó là hệ khung, lưu ý nha, hệ khung này, hệ khung cứng có dầm, lưu ý hệ khung cứng có dầm này chưa xét đến vách cứng nha bạn, hiểu ý này không, chưa xét đến vách cứng. Thì khung cứng mà chỉ dùng hệ cột hệ dầm thôi thì bạn dùng tối đa là khoảng 25 tầng được không, tối đa 25 tầng. Vì thường trung bình á, với công trình của bạn nha, được không, khoảng 16-17 tầng được không, dưới 20 tầng đi, thì các bạn có nhất thiết các bạn phải thêm vách không? Không nhất thiết phải thêm vách đúng không. Nhưng mà thấy đa số bạn nào cũng làm gì, thêm vách, thêm gì, thêm lõi thì được. Tại vì thường á, tại vì sao phải thêm lõi, tại vì với công trình mình nhà cao tầng á, cái thang máy của mình á, cái thang máy mình nó chạy á, thì thường nó là tải động đúng không ạ, được. Và không phải một thang máy mà mình có là gì, mình có nhiều cái thang máy khác nhau được không. Mà khi nhiều cái thang máy mà chạy cùng tải động á, mà nếu mình không làm vách cứng nha, mà mình bỏ cột, mình làm dầm, sau đó mình xây tường á, thì cái tường đó xài một thời gian nó dễ bị gì, nó dễ bị nứt đúng không, dễ bị nứt được. Thì thường á, với trường hợp nhà cao tầng á, thì cái thang máy, chỗ thang máy mình nên làm vách bê tông được. Nhưng mà không nhất thiết là những cái phần ngoài mình phải thêm vách làm gì được, mình dùng hệ gì, hệ cột thôi là ok rồi được, hệ cột thôi là ok rồi. Mà thường á, các bạn hay thêm vách, mà bạn thấy đa số những cái bài mẫu là người ta hay thêm vách ở đâu, vách ở góc nữa đúng không, vách ở góc ngoài nha, ngoài cái vách ở cầu thang ra thì người ta hay thêm vách ở góc đây nè, đây người ta thêm vách ở góc đây các bạn được, thêm vách ở góc đây được. Vách đó để làm gì, chống gì, chống xoắn cho nhà đó được không, vách là chống xoắn cho nhà đó các bạn. Còn nếu trong trường hợp nha, bạn lưu ý, nếu mà bạn dùng sàn phẳng này, đấy sàn phẳng á, đấy nếu trường hợp bạn dùng sàn phẳng nha, sàn phẳng vách cứng và cột đó, thì bạn dùng tối đa bao nhiêu tầng thôi, tối đa là 20 tầng thôi được không. Nếu bạn dùng phương án sàn phẳng tối đa là 20 tầng. Còn nếu mà đúng là bạn đấy này, cái hệ cơ bản này, hệ khung này, đấy hệ khung nha, là cột dầm, lưu ý bạn kết hợp với gì đây, kết hợp với vách cứng được, kết hợp vách cứng. Thì lúc này á, số tầng tối đa nha, tối đa bạn được dùng là bao nhiêu tầng đây, tối đa là 50 tầng nhớ nha. Hệ khung vách bạn hay nói á, tối đa 50 tầng mới làm được, lưu ý rồi. Thì bạn thấy là hiện tại mấy cái chung cư mà hiện tại những cái chung cư ở bên Đám quận 2 á, bên Đám quận 2 nha được không? Ví dụ như là mấy cái tòa nhà mà ở ven của những cái tòa xung quanh của Landmark 81 á được không, theo anh biết thì những cái tòa đó không trung bình nó khoảng 40 mấy tầng đó, 40 mấy tầng được không.
Thì những cái công trình đó chủ yếu nha, chủ yếu là người ta dùng hệ khung vắt, khung có ít nha, khung thì ít thôi nhưng mà đa số là khung và vắt nha, vắt. Đấy. Đây 50 tầng vẫn làm được nha. Hoặc là nếu mà bạn qua bên quận 2, những cái chung cư ở bên gần chỗ cầu Cát Lái á, những chung cư nó khoảng 20 mấy 30 mấy tầng đâu, thì những chung cư đó chủ yếu là dùng hệ khung vắt, khung mà có thêm vắt nữa, được chưa? Đấy. Vậy ở đây lưu ý không hẳn là bạn lúc nào bạn cũng đưa vắt vào đâu nha, được không? Không phải lúc nào cũng đưa vắt vào đâu. Đấy. Với chung cư á, thì để chung cư thì bạn nên dùng hệ vắt nha. Chung cư thì bạn nên dùng hệ vắt thì nó hay hơn, tại vì như nói đó, chung cư á, nếu mà dùng hệ vắt thì vắt nó sẽ đi ẩn với gì, đi ẩn với hệ tường của bạn, nó sẽ đẹp hơn, được không? Đấy. Nhưng mà thường anh thấy là như vậy nè, anh thấy là đa số là các bạn dùng hệ khung nhiều hơn, dùng hệ khung nhiều hơn, tại vì hệ khung là cái cột, cái dầm á, là các bạn được học trong chương trình của bạn rồi, đúng không? Học trong chương trình đại học của bạn rồi. Còn cái vắt á, thì thường là các bạn không được học, đúng không? Các bạn không được học nên thường là các bạn cũng sợ cái đó, nên thường đa số là bạn chọn hệ khung nhiều nha, khung nhiều hơn. Còn nếu chung cư hợp lý á, hợp lý nếu mà anh nó sẽ thiết kế vắt hết nó sẽ đẹp hơn, vắt hết nó sẽ đẹp cho phần chung cư thôi. Còn những cái tầng dưới á, những tầng dưới thì người ta sẽ dùng hệ vắt, đâu hệ vắt. Các bạn nào mà các bạn đi thi TOEIC á, bạn biết cái tòa nhà của IIG không? Đi thi TOEIC chưa? Tòa nhà IIG ở bên đường Mai Chí Thọ á, rồi là The Sun gì đấy, quên bà tên cái thằng đó rồi. Cái tòa nhà đó là nó dùng hệ là hệ khung vắt. Đâu, thì bạn nhìn thấy dưới tầng hầm của nó có chỗ thì là cột, nhưng mà có chỗ thì là gì? Có chỗ thì là vắt. Đâu, dẫn đến cái tầng hầm á, cái nhà để xe nó hơi chật. Tại vì sao? Cái cột và cái vắt á thì nó rất là dài, đúng không? Nó sẽ cấn cái khoảng không của bạn. Hiểu không? Nó cấn cái khoảng không để xe các bạn. Đây. Cái cột nếu mà làm cột thì nó đỡ cấn hơn. Mới làm cột mình lên cao á thì nó lại cấn cái gì của mình? Cấn cái nhà ở mình, đúng không? Cấn cái căn hộ của mình, được chưa? Đấy. Đó. Thì lưu ý khi mà bạn chọn hệ kết cấu chịu lực nó có một cái yêu cầu như vậy này, đấy này, có một yêu cầu. Đây. Khi mà bạn bố trí nè, để theo phương ngang này, bạn nên bố trí làm sao á, đều đặn và đối xứng, và tâm cứng nên trùng hoặc gần trùng với tâm khối lượng. Đấy. Cứ nhớ dùm anh một điều, sau này tới phần này ta sẽ giải thích là tâm cứng là gì, tâm khối lượng là gì, được không? Tại vì chưa học cái này thì đâu có giải được cái phần này, được không? Đấy. Bố trí nên chọn nó là tâm cứng gần trùng với tâm khối lượng nha, gần trùng với khối lượng. Rồi cái thứ hai nữa, đấy, cái vắt cứng là mình nên bố trí, lưu ý nè, mình nên bố trí cả hai đầu nhà nha, cả hai đầu nhà, được, cả hai đầu nhà. Nghĩa là mình nên bố trí đối xứng. Nghĩa là theo phương ngang bạn cứ nhớ dùm anh một điều như vậy này, bố trí vắt, bố trí cột làm sao nha, cho tâm cứng và tâm khối lượng xấp xỉ trùng nhau. Anh dùng từ xấp xỉ nhé, chứ không 100% trùng được đâu. Xấp xỉ trùng nhau được rồi nha. Đây, chủ yếu để giảm biến dạng xoắn cho công trình nha, giảm biến dạng xoắn cho công trình. Với cái nhà dạng chữ L, là xoắn nhiều nha. Đó. Rồi theo phương đứng này, đấy này, một cái yêu cầu có thể là khi mà bạn thấy á, khi mà theo phương đứng á, càng lên cao bạn hay thay đổi tiết diện cột của bạn, đúng không? Đó. Thì nó có một yêu cầu á, là lưu ý một điều như vậy này, là độ cứng này, độ cứng tầng trên không nhỏ hơn 70% độ cứng tầng dưới. Nhớ nha, ví dụ độ cứng tầng dưới là 100 đi, được không? Thì độ cứng tầng trên á, tối thiểu phải là 70 nha, được không? Chứ không được nhỏ hơn 70, không nhỏ hơn 70. Đấy. Lúc đó nó sẽ bị thay đổi đột ngột các bạn, giống như bạn hiểu như thế này. Ban nãy bạn thấy có một cái nhà này này, nhà này càng lên cao độ cứng nó như thế nào đây, nó bóp lại, đúng không? Nó giảm dần, đúng không ạ? Mà lưu ý nó phải như là không được giảm đột ngột, mà phải giảm từ từ. Đó là lý do tại sao mà người ta yêu cầu á, là không nên á, là giảm quá 70%, tầng dưới không nhỏ hơn 70% tầng trên. Và lưu ý cái này thông thường các bạn tính sai, thông thường 90% bạn tính sai, 10% còn lại không tính luôn. Đấy, tại vì các bạn hay đọc hiểu nhầm như vậy nè, độ cứng của kết cấu tầng
tầng nha. Đấy, không phải độ cứng của kết cấu cột. Nhớ điều đó. Nhưng mà chênh lệch độ cứng của nguyên một tầng. Nhớ nha, chênh lệch độ cứng của nguyên một tầng không phải chênh lệch độ cứng của một cái cột. Lưu ý điều đó. Đấy. Vì thế có một trường hợp, có một bạn dính như trường hợp như vậy nè, là tầng dưới nó chọn cột đó là cột 500 500 nhân 500 nhân 500 nha. Được không? Tầng trên nó bóc về cột là cột 300 nhân 400. Được chưa? Đấy, lúc này nó dính một trường hợp như vậy nè, đó là độ cứng y của bạn này. Ví dụ bạn cứ hiểu là y của hàng 500 á, em ghi tắt là y 50 50 này, có hỏi bằng 50 nhân 50 mũ 3 chia cho 12 đúng không? Còn y của thằng á 30 nhân 40 không phải là bằng 30 nhân 40 mũ 3 mà chia cho 12 đúng không ạ? Bạn bấm máy sơ sơ ra bạn cũng thấy là thằng gì? Thằng này này. Thằng này này. Nó nhỏ hơn 70%. Được không? Nhỏ hơn 70% của thằng này. Đấy. Dẫn đến là người ta kêu là không được chọn là đổi 50 50 về 30 40. Và ví dụ 50 50 phải đổi ví dụ là về 40 nữa, 40 40. Hay là về 40 50. Hiểu tưởng cái đó không? Đấy. Nhưng mà thực tế cái này bạn hay hiểu nhầm này. Độ cứng là độ cứng của nguyên một tầng. Đúng nhỉ? Nguyên một tầng, không phải là chỉ là độ cứng của một cây cột nha. Đấy. Thế xong phần sơ tiết điện cột thì mình sẽ chỉ bạn là tính cái độ cứng theo phương ngang của nhà, mình tính sơ bộ như thế nào. Sơ bộ nha. Thế nào? Còn sau này vô etap á mình sẽ tính chính xác. Đâu, etap chính xác được. Đấy. Bạn học khóa này bạn không có cần đi học sáp etap gì hết nha. Được không? Sáp etap hay là kể cả xếp mình sẽ chỉ trong khóa này luôn. Được không? Mình chỉ rồ công, bạn dùng rồ công luôn nha. Đấy. Sau này ra ngoài thiết kế rồi. Và lưu ý ở đây thì cái khung này bạn lưu ý bạn nên cố gắng như vậy nè, đừng có dùng cái dạng này dạng mà ở trên là cột á, mà cột là thay vì gác xuống móng mà gác vô đâu đây, gác vô dầm á, được không? Thay vì cột mà gác xuống móng thì cột này lại gác vô dầm nè. Đấy. Thì thường thường cái này bạn hay dùng gọi từ rồi hay dùng từ dầm chuyển đúng không? Dầm chuyển hay sàn chuyển, được không? Cái này cũng được nhưng mà cũng không nên rồi. Rồi. Và ở đây có một cái yêu cầu này anh dặn kỹ bạn nè, đó là khi mà bạn thiết kế bạn không nên nha, không nên thiết kế đó là cột, bạn nên có một yêu cầu như vậy này. Có một cái yêu cầu khi chọn thiết diện này, đó là cột phải khỏe mà dầm phải yếu. Có nghe cái này bao giờ chưa? Cột khỏe dầm yếu, nghĩa là khi mình chọn tiết diện cột dầm á, có một yêu cầu đó là khi mà phá hoại, dầm sẽ phá hoại trước, cột phá hoại sau. Cột khỏe dầm yếu. Hay ví dụ thì mình quay lại. Đấy. Ví dụ nha, anh có khung như thế này, khung một tầng thôi. Ví dụ anh dùng cột đó, để anh dùng cột là 300 30 x 30. Rồi, cột bên này cũng cột 30 x 30. Rồi, khung nhịp lại là chiều cao là h. Nhưng mà dầm anh dùng dầm là 30 x 80 được không? Dùng dầm 30 x 80 được không? Cột dùng 30 x 30, dầm dùng 30 x 80 được không? Được không? Mái. Bạn hay vi phạm ở tầng mái. Tại vì tầng mái bạn bóp cột nhỏ lại đúng không? Bóp cột nhỏ lại. Có nhiều bạn đó là đang làm 30 30 với 30 80, ít ra nó còn bằng bề rộng đúng không? Nhiều bạn đó là bạn làm cột đó, nhiều khi bạn làm cột, ví dụ bạn làm cột có 30 x 30 mà dầm các bạn làm dầm 40 x 80, thép dầm nó neo vào đâu các bạn, được không? Lưu ý. Vì thế là khi sơ bộ là sơ bộ một đám luôn, phải sơ bộ một thằng nữa, được chưa? Đấy. Hiểu chỗ này không? Nhớ quy tắc cột khỏe dầm yếu nha, cột khỏe dầm yếu. Đây nè, đây nói luôn nè, đây đó, nên chọn nè, nên chọn EI dầm hay ai đấy, nên chọn EI cột lớn hơn EI dầm. Nhưng mà EI này chưa đúng đâu, mình phải xét thêm
tỷ lệ trên chiều cao nữa được không? Cái mà EI chia cho H hay là A cột chia cho H cột á, hay E dầm Y dầm chia H dầm á, người ta gọi là độ cứng đơn vị. Cái từ số của nó EI người ta gọi là độ cứng. Mà chia cho chiều dài người ta gọi là độ cứng đơn vị. Xét trên độ cứng đơn vị nó sẽ chính xác hơn. Rồi tiếp nha. Đấy. Rồi khi mà mình lựa chọn vật liệu này, lựa chọn vật liệu, nãy giờ mình có bước đầu tiên rồi đó. Đấy. Lựa chọn vật liệu. Rồi thì với công trình của mình nha, để công trình của mình với nhà cao tầng này, để nhà cao tầng thì mác bê tông á, để mác bê tông nha, nếu mà mình dùng bê tông thường á thì mình dùng tối thiểu là mác 300. Mác 300 tương đương với B bao nhiêu bạn? Mác 300 tương đương B bao nhiêu? Bây giờ ở ngoài thì nó hay dùng mác, đúng không? Mình đi học á thì mình dùng cấp độ bề, đúng không? Để hỏi thử một câu hỏi biết không? Khác nhau giữa cấp độ bề và mác là gì? Khác nhau cái cấp độ bề và mác. Ủa giờ sinh viên năm thứ 5, năm thứ 4 rồi. Hỏi khác nhau cấp độ bề và mác là gì? Thua một ông phụ hồ ông trộn bê tông mác. Cấp độ bền là gì? Cấp độ bền bê tông là gì? Giờ cấp độ bền bê tông không biết luôn. Cường độ chịu nén. Rồi gì nữa? Bê tông bao nhiêu ngày? 28 ngày. Gì nữa? Mẫu gì? Mẫu lập phương 15. Còn gì nữa? Xác suất đảm bảo 95%. Biết cái đó không? Còn mác là gì? Mác cũng y chang luôn, nhưng mà mác không xét đến xác suất đảm bảo 95%. Mác không xét đến xác suất đảm bảo, nhưng mà mác là các mác cho ông nội, được không? Để học triết học á, người ta hay mác là các mác là khác, là bên triết học rồi. Còn đây là mác bê tông. Mác nó không xét đến xác suất đảm bảo 95% mẫu đạt. Còn cấp độ bền đó là xét đến xác suất đảm bảo 95% mẫu đạt. Đa số các tiêu chuẩn nó đều xét đến cái xác suất đảm bảo. Trước đây là tiêu chuẩn Việt Nam mình không có. 5574 1991 là dùng mác bê tông nha, được không? Là không xét đến xác suất đảm bảo. Do kế thừa từ tiêu chuẩn Nga 80, tiêu chuẩn Nga 7 mấy á, là nó chưa xét đến xác suất, được không? Nhưng mà sau này nó xét đến xác suất rồi. Sau này khi mà bạn, nếu mà sau này nó đổi thành zero code thì nó sẽ làm xác suất khác nữa. Rồi tiếp bài của mình nha. Đấy. Rồi thì thường á, để nè, khi mà bạn làm á, thường bạn dùng thép á là phải dùng A1, A2 hoặc là A3, đúng không? A1, A2, A3 nói cho nó quen thuộc nha. Rồi giờ tiền mới nó không dùng A1, A2, A3 đâu, mới dùng là thép CB hoặc là SD hay là SR. Mấy dụ đó tới phần tính thép nó sẽ nói cho. Đúng, tại vì mình ra ngoài mình làm, không lẽ mình vô công ty thép mình kêu là bán tôi 10 tấn thép A1, nó làm đất thì có thép A1, nó hỏi giờ anh mua thép tương đương được không, được không? Chứ làm gì có thép A1. Đấy, thép A1 là theo chuẩn Nga ngày xưa. Rồi, và ví dụ như nhiều công trình á, khi mà nếu mà mình dùng thép thanh nha, thép thanh, được không? Thì tiết diện cột nó rất là lớn, thì nhiều công trình thì mình thêm thép gì vô? Thêm thép hình vô, được không? Thêm thép hình vô. Đấy. Ở Việt Nam của mình á, cái vụ mà bê tông liên hợp á, bê tông liên hợp mà cột dầm nha, cột dầm nó gọi là khá ít. Tại vì ở Việt Nam mình cái chi phí mà để đổ bê tông cốt thép á thì nó khá rẻ, được không? Còn bê tông liên hợp á, chi phí thép thì sao? Đắt, được không? Đó, mặc dù mình biết nó lắp điện nhanh á, nhưng mà đi cái một cái nó đắt, được, đắt nên thường người ta ít dùng nha, không phải không dùng nha, ít dùng. Thì ở Sài Gòn thì mình biết một vài công trình người ta cũng dùng bê tông liên hợp, ví dụ như là ở Landmark nè, hay là Diamond Plaza nãy mình nói đó. Còn thực tế là Bitexco nó cũng không dùng bê tông liên hợp. Bitexco thì dùng bê tông cường độ cao và thép cường độ cao thôi. Thay vì thường mà thiết kế là thép A3, đúng không? Bitexco thiết kế là thép A4, A5. Cái thép của nó cường độ cao hơn thôi, được không? Nhưng nó không dùng thép liên hợp. Đấy. Một số công trình mình cũng đã từng thiết kế là Sài Gòn đó là có người ta dùng kết cấu liên hợp nhưng mà dùng kết cấu sàn này, kết cấu sàn. Được không? Nếu mà bạn nào mà rồi thì thường á, để nè, với nhà 10 tầng nha, với nhà 10 tầng, nếu mà đồ án tốt nghiệp bạn á, dưới nhà 10 tầng
dưới 10 tầng thì bạn đừng chọn bê tông B30 mà các bạn chọn cho là bê tông B25 thôi được rồi, nhớ nha, B25 thôi được rồi. Mà nếu mà nhà dưới 10 tầng á, thì các em khỏi dùng thép A3 cũng được, các em dùng thép là thép A2 thôi được rồi, được A2 rồi. Nhưng mà nếu mà nhà các em trên 10 tầng, được không? Nhưng mà các em không xét đến thành phần động tải gió nha. Đối với 10, 11, 12 mà chưa cao trên 40 mét á, được không? Thì các em chưa xét đến thành phần động tải gió thì có thể là các em chỉ cần dùng cho anh là vẫn là B25 nha, được không? Vẫn là B25 nhưng mà thép là mình đổi thành thép A3, được không? Thép đai thì vẫn dùng A1 rồi, không có gì cả. Đây. Rồi thì nếu mà trường hợp cái nhà các em á, nếu mà trong trường hợp nhà các em có xét đến thành phần động tải gió, được, thành động tải gió đấy, thì các em nên cân nhắc á, các em dùng bê tông B30 thép A3, được. Mà nếu mà trường hợp nhịp các em khoảng 90 mét trở lên, 90 mét trở lên, thực tế 9 mét các em vẫn dùng được bê tông thường nha, bên cốt thép thường. Nhưng 9 mét các em có thể là các em cân nhắc các em đổi qua kết cấu bê tông ứng lực trước, đúng nha, kết cấu bê tông giữ ứng lực đó, được, giữ ứng lực trước đấy. Hiểu ý này không? Đấy. Còn nếu ví dụ như 7 mét hay 6 mét thì đừng có dùng bê tông giữ ứng lực, phí, tốn tiền. Đi ha. 9-10 mét người ta hình như là nhớ con số á, con số khuyến cáo là bê tông ứng lực trước á, nên dùng với nhịp hình như là từ 8m3 hay là 8m8 trở lên á, em không nhớ số. Tại vì nó tùy vào chủ đầu tư nữa nha, tùy vào chủ đầu tư để mình quyết định chọn nữa. Đây. Rồi, đó là lựa chọn vật liệu. Rồi bây giờ mình sẽ đi sơ bộ giải pháp kết cấu nè, sơ bộ giải pháp kết cấu. Rồi đầu tiên kết cấu sàn nha, kết cấu sàn. Cái sàn đầu tiên của mình nha. Cái sàn đầu tiên mình hướng dẫn bạn sơ bộ đó là sàn dầm. Được không? Sàn dầm. Đó. Hay còn gọi là sàn sườn đó, được không? Sàn sườn. Đấy. Thì lưu ý khi chỗ này nè. Khi mà bạn muốn đi sơ bộ giải pháp kết cấu sàn, cái việc đầu tiên là bạn không đi sơ bộ sàn, mà việc đầu tiên bạn phải đi bố trí hệ kết cấu dầm trước. Nhớ nha. Đấy, trước khi mà bạn đi sơ bộ sàn, việc đầu tiên bạn phải đi bố trí hệ kết cấu dầm trước đã, được không? Vậy bây giờ các bạn mở bài tập thực hành số 0 ra. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn bạn đi bố trí hệ kết cấu dầm của một số bài nè. Mặt bằng kết cấu nè. Bài tập thực hành số 0 á, thì nó chỉ có mặt bằng gì đây? Mặt bằng tầng hầm, đúng không? Tầng hầm thì dễ rồi, đúng không? Tầng hầm thì dễ rồi, tại vì tầng hầm mà trùng với cái móng của mình mà. Rồi, ở đây mình có mặt bằng của tầng gì đây? Mình có mặt bằng của tầng trệt nè, được không? Tầng trệt. Rồi mặt bằng kết cấu tầng gì đây? Mặt bằng kiến trúc tầng 2, tầng 10, 15, đúng không? Ở đây nó không có kết cấu của tầng mái, được không? Đấy, nên ở đây anh sẽ đi lưu ý nè. Anh chủ yếu trong bài này anh sẽ đi bố trí hết hệ kết cấu của tầng 2 đến tầng 10, 2 tầng 15 đã. Hiểu ý này không? 2 tầng 15, được chưa? Đấy. Rồi, tiếp bài của mình nha, tiếp bài của mình. Đấy. Rồi bạn mở mặt bằng kiến trúc tầng 2 tầng 15 đây dùm anh. 2 tầng 15 đây dùm anh. Rồi ở đây anh đổi cái màu ha. Bổ cái màu nét của mình nó thành màu xanh đi. Xanh. Đấy. Rồi mình dùng lệnh Pela nhá. Đấy. Thường á cái này á, khi mà bạn làm đồ án á, bạn in ra một bản vẽ dùm anh. In ra bản vẽ nha. Được. Bạn dùng 2 màu viết. Một màu đỏ bạn khoanh, bạn tô những vị trí dầm chính. Màu xanh bạn tô những vị trí dầm phụ. Hiểu ý này không? Đỏ dầm chính, xanh dầm phụ, tùy các bạn thôi, 2 màu khác nhau là được. Được. Ở đây thì do anh không có in ra nên anh sẽ dùng két bạn khoanh cho bạn coi luôn, được không? Đi, con làm này. Đầu tiên anh dùng lệnh PL này, PL enter này, PL enter, được không? Rồi, anh bấm một điểm bất kỳ này, specify start point, bấm một điểm bất kỳ, được không? Đi. Rồi chỗ này á, bạn thấy cái chỗ mà có cái mà width không? Thấy chưa, chữ width không? Thấy chỗ đó chưa? Width nè, đánh cho anh V kép enter, V kép enter, được không? Rồi bề rộng ví dụ mình để là 300 đi, được không? Rồi bề rộng của specify ending width á, bạn nói là specify starting đúng không? Bây giờ là ending, rồi cùng là 300 luôn. Hiểu chỗ này không? Như là starting và ending mình cùng chọn là 300 á, thì cái nét của mình nó, bạn thấy nó, thay vì mình vẽ đường line ấy, thì nó mảnh như thế này nè, được không? Thì vẽ đường line nó như thế nào đây? Nó dày hơn đúng không? Nó dày hơn, được chưa? Rồi bây giờ để nè, bây giờ anh sẽ đi hệ dầm chính trước nè. Thì hệ dầm chính mình là hệ dầm đi qua gì đây? Thường hệ dầm chính là hệ dầm đi qua các đầu cột của bạn đúng không? Hiểu ý này không? Các đầu cột. Mình dùng lệnh PL này, PL này.
dầm chính đi qua bắt đầu cột. Để cái này mình vẽ để bố trí thôi nha, vẽ bố trí thôi, không cần vẽ đúng tim này nọ đâu. Rồi chỗ này có lỗ trống này, chỗ này có lỗ trống, vậy cái dầm chính mình có kéo băng qua luôn không? Dầm chính này mình có kéo băng qua không? Không nha, đâu, dầm chính không kéo băng qua chỗ này nha, kéo đây thôi. Đâu, rồi bên này cũng vậy. Đó. Bên này á, chỗ này nè, thì dầm chính chỗ này sẽ đi từ cột tới gì đây? Đi từ cột tới vách của bạn đúng không? Đi từ cột tới vách thôi. Cái này mình vẽ, nếu mình vẽ bằng tay á, vẽ bằng bằng vẽ nó sẽ đẹp hơn. Rồi bạn thử tự lên giải pháp dầm cho cái bài này coi. Lưu ý ở giữa hai cái vách cũng có dầm chính của mình nha. Đúng chưa? Các bạn là có đề rồi á, các bạn về nhà bạn làm trên đề các bạn luôn nha. Học á, thời gian bạn không làm không bán cái việc đọc báo, tào lao biết đâu, đời nó dùng khá được. Biết rồi thì ngồi làm việc có ích đi, đọc báo cô có đời. Mấy ông nội rảnh, ông nội học tiếng Anh dùng đi, sau này ra trường đừng có về cái tình trạng nợ tiếng Anh hay nợ cái gì thôi. Rồi tiếp nha bạn, được không? Rồi dầm chính anh vẽ bằng màu xanh rồi nha, bây giờ dầm phụ anh vẽ bằng màu đỏ đi, được, màu đỏ cho nó nổi. Rồi bây giờ dầm phụ sẽ nằm ở những vị trí nào? Thường thường dầm chính là đi qua cái đầu cột đúng không? Dầm phụ sẽ nằm ở vị trí nào? Thường thường dầm phụ nè, đây anh dạy phần dầm trước đi, anh nói sơ qua phần dầm trước. Đây, dầm chính là chủ yếu là những cái dầm đi qua những cái đầu cột nha, để tạo khung, tạo khung. Chỗ này nè, thường thường các bạn gặp cái vị trí công sôn đó, công sôn đúng không? Thì công sôn này mình làm gì? Mình kéo dầm chính đi ra luôn, được không? Kéo dầm chính ra để chịu lực cùng luôn. Rồi có nhiều trường hợp nếu bạn để ý này, bạn thấy là trong cái nhà này mình nhìn này, cái nhà này có phải nhà này mặt bằng chữ nhật này, được, chữ nhật này, bạn nhìn này, cái dầm chính á có hai màu á, là màu đỏ và màu xanh không? Thấy không? Màu đỏ màu xanh này,
Đấy. Như là cái nhà này á, cái phương chịu lực chính đó là phương đâm vô này không? Hiểu ý này không? Đây anh vẽ ra, vẽ hình này. Đây. Ví dụ như thế này đi. Anh đang vẽ số nhịp nha bạn, anh vẽ số nhịp được không? Ví dụ cái nhà này á là phương x của nó có 4 nhịp, được không? Phương y của nó có 3 nhịp thôi, được không? Vậy thường anh thấy bạn hay làm như vậy nè, là bạn chọn dầm chính của hai phương là phương x và phương y, bạn làm giống nhau luôn, nhưng mà bạn nhìn thấy cái bài này anh làm này, mà đấy có một thằng là màu đỏ, một thằng là màu xanh, thì chắc chắn là hai thằng này làm sao khác nhau, đúng không? Thì thường á, nếu mà theo trường hợp đúng á, người ta làm cái dầm chính phương này, phương chịu lực chính của mình á, nó sẽ lớn hơn cái phương phụ. Hiểu phương là phương chịu lực chính, phương là phương phụ không? Đây này, cái nhà bạn hình chữ nhật đây, đây hình chữ nhật, đây là L đây, đây là B này, đó B. Vậy theo bạn á, là phương y là phương yếu hay phương x là phương yếu hơn? Phương nào phương yếu hơn? Phương y này, đúng không? Nhưng bạn hiểu như vậy, khi mà chỗ này anh đẩy qua này, anh đẩy qua thằng này mảnh, đúng không? Còn thằng này anh đẩy qua như vậy này, nó dài hơn không? Tưởng tượng như vậy nè, tưởng tượng như vậy. Nếu mà thường B nhỏ L, đúng không? B nhỏ L, nếu mà anh đẩy như vậy này, anh đẩy như vậy nha, thì có phải cái độ cứng y á, ví dụ nha, y là bằng phương này nè, là L nhân B mũ 3 chia cho 10, 12 đúng không? Còn nếu mà anh đẩy ngang qua như vậy nè, thì y sẽ là bằng BL mũ 3 chia 10. Vậy thằng dưới này lớn hơn này không? Hiểu này không? Và do thằng này, vì thế thằng này nó yếu theo phương vậy, yếu theo phương là phương y. Vì thế nếu mà dầm á, dầm theo phương y này, dầm chạy dọc theo phương y nha, được, mình sẽ chọn cái gì làm sao to hơn, hiểu chưa? Đấy nha. Nhưng mà với cái dạng nhà bạn nhìn này, cái nhịp này nó cũng đều nhau này, đều nhau, đúng không? Phương y chọn lớn hơn phương x, mình nhìn thấy hình thấy nó lớn hơn rồi đó. Còn đa số anh thấy bạn hay chọn đơn giản đó, bạn hay chọn bằng nhau, đúng không? Bạn hay chọn bằng nhau. Nếu mà nhịp bạn bằng nhau thì bạn chọn bằng nhau cũng được nha. Nhưng mà thường đó là nên chọn cái phương chịu lực chính á, bạn chọn nó bự hơn để tăng cường độ cứng cho nhà mình. Bạn giảm cái phương kia đi để nó tiết kiệm cho nhà mình, được chưa? Đấy. Rồi dầm phụ này, những vị trí thường mình có dầm phụ này. Vị trí thứ nhất á, công dụng đầu tiên của dầm phụ đó là gì đây? Dầm phụ thì phải tựa lên dầm chính của bạn, đúng không? Tựa lên dầm phụ phải tựa lên sorry anh màn hình còn. Dầm phụ tựa lên dầm chính. Đó. Thì thường á, trong trường hợp mà khi mà những cái ô sàn mà lớn nha, ô sàn lớn, được không? Ô sàn lớn thì thường mình nên làm dầm phụ. Rồi, dầm phụ. Công dụng dầm phụ chủ yếu là giảm võng, giảm rung. Được, giảm võng, giảm rung, giảm dày sàn. Thì có một số tài liệu á, người ta ghi con số này, đó là con số 6 m. Được không? 6 m. Nhưng mà thường anh thấy á, chừng 6 m, 7 m mình không làm dầm phụ cũng được. Được không? Đấy. Nhưng mà mình phải đảm bảo á, là chiều dày sàn mình là hợp lý. Đúng nha. 7 m mình không làm dầm phụ cũng được, nhưng mà mình phải đảm bảo một điều kiện đó là chiều dày sàn mình là hợp lý. Được chưa? Đấy. Ngoài ra nha, đấy. Ngoài ra mình có thể dầm phụ gặp những vị trí sau, đó là ở cầu thang này. Lối ở cầu thang luôn có chỗ này phải là lỗ trống bạn nè. Ngay đây nè, chỗ này chính là lỗ trống, được không? Lỗ trống cầu thang các bạn. Đấy, thì đây mình phải có một cái dầm phụ, mà cái dầm phụ này người ta gọi là dầm gì? Gọi là dầm chiếu tới. Được không? Cái dầm người ta gọi là dầm chiếu tới. Hiểu không? Chiều dưới cầu thang các bạn đó. Vậy. Đây nè. Còn cái dầm này cũng là dầm phụ này, mà dầm này người ta gọi là dầm chiếu gì? Dầm chiếu nghỉ. Được không? Dầm này gọi là dầm chiếu nghỉ, dầm chiếu tới nó bên đối diện bên kia. Được chưa? Đấy. Đó là công dụng ngoài công dụng giảm võng, giảm chiều dày sàn, giảm rung á, thì dầm phụ nó còn một công dụng, nó là đỡ cái cách kéo phụ như này, cầu thang, được không? Hoặc là những trong trường hợp này là thiết bị có tải trọng nặng trong công trình. Một số công trình nha, ví dụ một số công trình bạn đặt cái máy, ví dụ bạn biết cái máy bơm không? Máy bơm á, được không? Một số công trình đặt cái máy bơm lên sàn các bạn, được không? Thì cái sàn đó cái máy bơm tải rất là nặng, được không? Thì tại vị trí đó mặc dù nhịp có thể nhỏ nha, nhịp có thể nhỏ, nhưng mà mình vẫn bổ thêm gì? Mình vẫn nên bổ thêm dầm phụ, được không? Nên bổ thêm dầm phụ. Một số công trình bạn sẽ gặp trường hợp bạn đặt một cái máy phát điện đấy, được không? Đấy, mà khi máy phát điện chạy nó sẽ ra tải rung á, nên đặt cái dầm phụ cho nó. Và một số vị trí có dầm phụ nữa ở đây,
Đây nè, đây cũng là những vị trí có dầm phụ nè, được không? Như là vị trí gì đây? Vị trí ô sàn đây, sàn này gọi là sàn gì? Sàn này gọi là sàn gì? Sàn ban công, đúng không? Hay còn gọi sàn, nếu mà đúng là gọi là sàn mái đúng hơn, đúng không? Đấy, thì những cái dầm mình cũng phải dầm phụ, mà cái dầm phụ này cái dầm ngoài nè, dầm ngoài hay gọi là dầm gì? Đây là nó trùng cái vị trí ngay đây nè, đây gọi là dầm môi á, dầm ngoài nè, đây nè, cái dầm ngoài này, được chưa? Người ta hay còn dùng từ là dầm môi. Cái dầm này nè, bạn này, cái nhìn cái dầm cái tay anh đang chỉ nè, cái dầm này vẫn là dầm phụ nha, tại vì nó gác lên dầm gì đây? Cái là dầm chính đúng không? Nhưng mà dầm này người ta gọi là dầm môi, người dầm này người ta gọi là dầm phụ rồi. Mà cái dầm riêng ngoài nhà này người ta lại hay gọi là dầm môi, tại vì nó nằm bên ngoài. Đâu có thằng nào môi mấy ông mà kẹp vào trong không? Nào môi kẹp vào trong sao nói, đúng không? Để hay dầm là dầm môi, được chưa? Cái dầm này cũng là dầm phụ nè, hai dầm này vẫn là dầm phụ nè, được không? Mà người ta cũng không gọi hai dầm này dầm môi, được chưa? Còn cái dầm này là gọi là dầm chính, là tại vì nó tựa lên đâu đây? Tựa lên cột, đúng không? Cột nhà mình nha. Cái trục từ trên xuống ở đây nó không có cái cột dưới thôi, không có gì cả, được chưa? Đây. Và dầm phụ chủ yếu là ở trong bài của mình nè, bạn mở lại cái bài cùng cái bài thực hành số 0 dùm anh nha, bài thực hành số 0. Rồi, vậy chỗ này mình còn một số vị trí mình cần phải bố trí dầm phụ nha. Một số vị trí mình cần phải bố trí dầm phụ. Vị trí thứ nhất á, đây. Đây chỗ này là ô gì đấy bạn? Ô gì đây? Ô thang bộ đúng không? Thang bộ, được không? Thang bộ. Đấy. Vậy chỗ này mình phải có gì đây? Mình phải có một cái dầm phụ ngay đây, đúng không? Đấy. Dầm phụ ngay đây. Một thằng nha. Được chưa? Rồi, tiếp theo đối xứng xuống đây. Đối xứng xuống đây thì mình sẽ có dầm phụ thứ hai. Hiểu ý này không? Mình có hai dầm phụ. Được chưa các bạn? Rồi. Ở đây ô này nè bạn để nè. Ở ô này thì mình làm cái vách luôn rồi, đúng không? Ô này mình làm cái vách luôn rồi. Rồi tiếp theo là bạn nhìn nè. Còn chỗ nào có dầm còn nên làm dầm phụ nữa không? Ví dụ những ô này là những ô này là 5m4, 8m2 này. Thực tế là cạnh ngắn của nó là có ô này 5m4, 8m2. Nếu mà bạn học về sàn rồi á thì ô này là sàn mấy phương đây? Ô sàn hai phương đúng không? Hai phương đấy. Thì tí nữa mình ví dụ như ở đây á, anh mới bố trí dầm phụ tại những vị trí như là ô lỗ mở cầu thang thôi, được không? Còn ví dụ nếu mà mình muốn biết vị trí này, mình muốn biết á, là mình có nên nha, có nên bố trí dầm phụ ở những vị trí như là ví dụ như vị trí này nè, những ô sàn này, mình có nên bố trí dầm phụ hay không? Thì lúc này mình phải đi sơ bộ chiều dài sàn trước, hiểu còn không? Sơ bộ chiều dài sàn trước. Nếu mà nó dày quá thì mình làm gì? Mình bố trí dầm phụ và mình giảm chiều dài sàn lại, được không? Lưu ý nha, bố trí dầm phụ và giảm chiều dài sàn lại. Còn nếu không nha, nếu không thì mình phải tăng bề dày sàn lên, được không? Đấy nha. Cái ý tưởng đầu tiên của dầm phụ thì tí nữa mình sẽ làm sau. Ok là này không? Rồi coi anh làm một cái này, anh mới làm cho mặt bằng tầng điển hình thôi nhá, được không? Bây giờ anh làm thêm một trường hợp là coi anh làm đoạn này. Cái này bạn để ý coi anh làm thôi, tại vì các bạn không có cái file này thôi anh không làm được. Để anh làm cho anh coi đoạn này nè. Công trình này á, là nó có chừng 10 tầng thôi, nhưng mà anh thấy bạn này bạn làm khá là kỹ nha. Anh nhận thấy là bạn này nó làm khá là chuẩn đó, được, khá là chuẩn, nhưng mà nó vẽ thì không được đẹp lắm thôi nha. Rồi tiếp nè, bây giờ ở trong công trình này kiến trúc nè, có cả kiến trúc tầng hầm nè, được, hầm nè. Rồi nó có cả kiến trúc tầng 5 tầng 9 là tầng 1 nè, tầng 2, tầng 3, tầng 4 đúng không? Thì ở đây thì anh làm cho bạn tầng trệt đi, được không? Tầng trệt nha, với lại tầng điển hình. Đó, tầng điển hình là từ tầng 5 đến tầng 9 đây. Rồi, kiến trúc là kiến trúc văn phòng nha, kiến trúc văn phòng. Rồi. Ở đây anh cũng đổi màu đi. Màu xanh. Đây, ở đây anh dùng màu xanh này nha. Màu xanh lá cây đi. Được không? Để anh dùng cho hệ dầm chính nha. Bây giờ, rồi bây giờ để ý nè. Đầu tiên như anh nói là hệ dầm chính cũng là hệ dầm đi qua gì bạn? Đi qua đầu cột đúng không? Đầu cột. Đây. Cái này anh vẽ nhanh thì anh kéo như vậy luôn nha. Được, nhanh anh kéo như vậy đi.
Cái này nó sẽ có chỗ dễ mà nó sẽ có chỗ nó khó. Rồi ok chưa? Bây giờ phương bên này là cẩn thận nè, phương bên này cẩn thận nè. Đầu tiên á, mấy bạn mà dứt cái thằng này phẹt ra phát này là sai nè. Lưu ý, ở đây nó có gì đây? Có cái răm dốc xuống. Được không? Răm dốc xuống. Mà bạn để ý chỗ này nè, răm dốc chỗ này bạn như bạn đã nói cái hình này nè, cái răm dốc này nó ăn vào một phần của gì đây? Nó ăn vào một phần của sàn. Đây nè. Nhìn này, răm dốc nó ăn vào một phần của sàn trệt của mình không? Hiểu chỗ này không ạ? Được. Nó ăn vào một phần sàn trệt của mình. Vậy thì lưu ý chỗ này nè. Chỗ này á, mình bố trí dầm chính chỗ này để không bố trí dầm chính chỗ này, mà dầm chính mình chỉ đi như thế này nè. Beeline nè. Đến tới đây nè. Dừng. Từ đây đến đây. Hiểu chỗ này không? Đấy. Nghĩa là không có làm dầm chính ở đây. Tại vì nếu mà làm dầm chính ở chỗ đó nó cao thêm một đoạn nữa đúng không? Nó cao thêm một đoạn thì có thể nó bị cấn cái kiến trúc của mình. Được không? Cấn cái kiến trúc của mình. Đấy. Cấn cái chiều cao mà anh nói là 2 mét mấy đó. Đây là mình nhìn thấy chỗ này nè. Ở trên này có dầm nè, mà dưới đây có dầm không? Dưới đâu có dầm đâu. Thấy chưa? Đấy. Rồi. Phần này, phần còn lại thì làm nó đơn giản thôi. Đơn giản thôi. Rồi bài này từ từ anh đi cái cửa cầu thang sau. Đây nè. Đấy. Chỗ này bạn thấy ở đây có cái vách đúng không? Vách bê tông nè. Rồi, vách bê tông. Đấy. Bây giờ mình chỉ đi tới vị trí vách bê tông thôi. Rồi, vách bê tông. Đây là cái nữa nè. Bài này cái dầm phụ là khó nè, bài dầm chính thì nó khá là dễ, nhưng mà bài dầm phụ là khó nè. Rồi. Đây thang bộ đúng không? Anh coi như thang bộ làm cái câu vách luôn nhá. Nên anh sẽ không kéo tới trên này mà anh kéo tới gì đây? Anh kéo tới vách thôi. Rồi, ok hệ dầm chính rồi các bạn. Rồi. Chỗ này lưu ý là chỗ này nè, mình nhìn nè. Ở đây á, là nó có một cái hộp chữa cháy. Đây là một cái hộp chữa cháy ở đây. Ở đây nó có cái thang máy nữa. Mà thang máy ở đây nè, bạn thấy là người ta làm gì đây? Người ta làm vách luôn đúng không? Thì chỗ này á, một là chỗ này nè, là theo anh á, nếu mà làm như vậy á thì lúc này bạn phải làm thêm một cái dầm từ đây đến đây không? Hiểu cái này không? Một cái dầm nhỏ thôi, không hẳn là dầm chính, mình có thể là mình dùng dầm gì? Mình có thể mình dùng dầm là dầm phụ cũng được nha. Ví dụ mình dùng dầm phụ nè, mình làm cái dầm từ đây đến đây nè, được không? Được nha. Nhưng mà có thể là nếu mà không á, thì theo anh á, trường hợp này á, nếu mà hợp lý hơn á, nếu mà hợp lý hơn thì bài này theo anh á, thì chỗ này nè, mình kéo cái vách này, mình kéo bà ra đây luôn. Hiểu này không? Kéo ra đây luôn thì nó sẽ hợp lý hơn. Đấy. Rồi tiếp theo bây giờ hệ dầm phụ nè, hệ dầm phụ. Đầu tiên á, để ý là ở chỗ này mình có gì đây? Cầu thang. Vậy chỗ này mình đi dầm phụ như thế nào? Cầu thang chắc chắn mình phải có cái dầm ngang đây để đỡ cái cầu thang của bạn đúng không? Được không? Ở chỗ này mình sẽ có dầm phụ ngang đây. Đúng không? Mà không lấy dầm phụ ngang đây mình làm dầm công sôn. Thì mình phải có dầm hay dầm gì đây? Một cái dầm phụ đứng như vậy nữa. Đúng không? Đấy. Thì cái dầm ngang bắt vô cái dầm đứng. Dầm đứng này bắt vào hai cái là bắt vào vách và bắt vào gì đây? Bắt vào dầm chính của mình. Được không? Đấy. Rồi. Tiếp nè. Đấy. Hộp chữa cháy, thường hộp chữa cháy nó khá là nhỏ nên chỗ này mình không cần làm dầm, mà sau này mình chỉ làm thép gia cường thôi. Nhưng mà ở đây bạn thấy là những cái chỗ mà hệ thống kỹ thuật chỗ này nè, hệ thống kỹ thuật trung tâm nè, được. Bạn thấy ở đây á, hệ thống kỹ thuật trung tâm chỗ này á, nó có cái lỗ mở ở đây không? Được. Nếu mà lỗ mở đây mình phải làm gì cho nó? Phải có dầm phụ của nó, được không? Có dầm phụ đây. Được chưa? Dầm phụ. Nghĩa là mình đi một cái dầm đứng, một cái dầm gì đây? Một cái dầm ngang. Được chưa? Được không? Hiểu cái này không? Đấy. Rồi, ô bên này cũng vậy nè. Ô bên này bạn thấy nè, cũng có một cái chỗ mà nó ghi lỗ trống của kho điện lạnh nè. Được không? Với chỗ ô này nè, bạn thấy ô này cũng khá là lớn nè. Anh đo thử coi. 500 nè. Đấy. Đo thử coi, 500 đúng không? 500 không? Tại vì cái này nhiều khi nó bị sai khai dim. Đó. 500 một mét, được không? Đấy. Thì chỗ này mình cũng nên làm gì? Nên làm dầm. Với theo anh chỗ này mình làm dầm làm như thế nào? Chứ mình làm dầm làm sao để mình đây mình có tổng cộng nha. Là ví dụ đây mình có một ô lỗ mở, hai ô lỗ mở, ba ô lỗ mở này. Được không? Chứ mình làm dầm như thế nào? Chứ mình làm dầm như thế nào?
Đầu tiên mình có thể mình làm một cái dầm đứng như thế này, đúng không? Dầm đứng như này, mà dầm đứng như thế này nó phải bắt vào dầm gì đây? Ngang đây đúng không? Hiểu chỗ này không? Đấy. Rồi chỗ này mình làm gì đây? Một dầm ngang đây, một dầm đứng đây, được cái ô này chưa? Rồi ô bên này sao đây? Cũng một dầm ngang, một dầm đứng đây nữa, được không? Tại vì những ô này á, như là những ô lỗ mở, được, những ô lỗ mở. Cái dầm không có to như anh vẽ đâu, tại vì ở đây nó vẽ to lên á. Cái dầm này thì nhiều khi bạn làm dầm bề rộng 100 cũng được, chủ yếu là để chống cái gì, cái vị trí chống phá hoại vị trí lỗ mở thôi, hoặc là vị trí là cái gọi là vị trí là chọc, gọi là dùng đúng từ nha, đúng từ đó là vị trí là lỗ mở trên sàn, được không? Lỗ mở trên sàn, được không? Đây. Những lỗ mở nhỏ thì các bạn có thể bạn không cần làm dầm, nhưng mà những lỗ mở lớn á, thì mình nên làm dầm, được không? Nên làm dầm. Đây. Còn này nó vẽ thì anh thấy là nó vẽ là nó rất quan tâm chỗ nào lỗ mở luôn. Nó vẽ sao? Nó vẽ bít luôn, được không? Nó vẽ bít bùng lại luôn, nó không quan tâm tới chỗ nào là lỗ mở của tôi luôn. Hiểu ý này chưa? Đi. Thường lỗ mở mà khi trong tiêu chuẩn của mình nó không có nói, nhưng mà thường ở trong cấu tạo bê tông á, trong cấu tạo bê tông nó nói là lỗ mở là dưới 500 á, thì không cần làm dầm, không làm dầm nha. Mà lỗ mở mà trên 500 á, thì nên làm dầm, trên 500 nên làm dầm. Nhưng mà thực tế là trước đây là do cấp độ bền bê tông nó khá là thấp thôi. Còn hiện tại á, mà lỗ mở khoảng 800 bạn không làm dầm cũng được, 800 không làm dầm được, nhưng mà mình tăng bề dày sàn lên, được không? Tăng bề dày sàn lên là được. Còn lỗ mở lớn á, trên 1 mét, trên 1 mét thì khuyến cáo là nên làm dầm. Tại vì trước đây bề dày sàn mình nó mỏng, nó có 80 có 100 mà, thì mình làm dầm. Nhưng bây giờ bề dày sàn nó khá là lớn, 120, 150 thì mình không cần làm dầm đâu, mình đục trực tiếp lên sàn của mình luôn, tăng cường thép là ok. Rồi, được chưa? Rồi tiếp bài của mình nha. Đó là sàn trệt. Rồi sàn định hình, bài này anh thấy là này sàn hình nó như thế nào đây? Nó khá là dễ đúng không? Bạn thấy cái khu này giống sàn trệt chưa? Khu giống sàn trệt đúng không? Đấy. Mà sàn định hình lúc này bạn lưu ý là sàn định hình lúc này á, thì nó cái dầm bên này nó lại đi như thế nào đây? Nó kéo như thế nào? Kéo băng hết qua đây. Hiểu cái này không? Kéo băng hết qua đây. Được chưa? Đấy. Nó khác nhau giữa hai tầng này ở vị trí cái dầm mà. Dầm chính ngay đây thôi. Được không? Đấy. Cái hộp gen này luôn, trong bài mình luôn có hộp gen đúng không? Coi như mình vẽ theo những cái hộp gen nha. Đấy. Có nhiều bạn vẽ nguyên một cái nhà không có hộp gen nào luôn là không được. Được chưa? Rồi trở lại bài của mình nè. Bây giờ mình trở lại phần sàn nha, trở lại phần sàn. Thì khi mình bôi sơ bộ sàn dầm nha, sơ bộ sàn dầm. Nha, sơ bộ sàn dầm. Đó. Thì cái công thức á, thường có nhiều công thức nha. Thì công thức bạn hay dùng nhất á, là công thức theo giáo trình bê tông này, bê tông thép. Công thức á, là H sàn bằng D chia M nhân L1 nha. Lưu ý L1 ở đây á, mình ghi là nhịp theo phương cạnh ngắn, nhưng mà đúng L1 là mình phải ghi đúng á, là nhịp theo phương chịu lực chính của nhà. Nhớ nha, L1 này này, D chia M nhân L1. L1 là nhịp theo phương chịu lực chính của nhà nha. Đấy. Rồi M là gì? M là hệ số tùy thuộc vào loại sàn nha, loại sàn. Thì bạn thường bạn có sai loại sàn hay gặp nhất là sàn một phương và sàn hai phương đúng không? Sàn hai phương á, là sàn có tỷ lệ, sàn hai phương á, là sàn truyền lực theo hai phương. Nhớ, sàn hai phương là luôn là sàn truyền lực theo hai phương và có tỷ lệ L2 chia L1 bé hơn 2. Nhớ nha. Sàn một phương là sàn truyền lực theo một phương hoặc là hai phương, có tỷ lệ L1 L2 chia L1 lớn hơn 2. Đó là sàn một phương, để ghi chú vô nha. Cái đó phần sàn mình sẽ dạy lại, nhưng mà cái mình đang trả lời để sau này các bạn biết được là lên hội đồng hỏi sàn một phương sàn hai phương trả lời như thế nào cho đúng đó. Thông thường các bạn hãy trả lời như vậy nè: sàn hai phương là sàn có tỷ lệ cạnh dài chia cạnh ngắn bé hơn 2 đúng không? Nhưng mà bạn quên một điều nữa, sàn hai phương luôn phải truyền tải theo hai phương nó mới đúng. Nhớ nha, sàn hai phương luôn phải truyền tải hai phương, được chưa? Đấy. Rồi, L1 là nhịp theo phương chịu lực chính này. Thì thường á, nếu mà sàn hai phương của mình á, thì đa số các trường hợp nha, đa số các trường hợp đều chịu tải theo phương là phương cạnh ngắn. Nhưng sàn một phương thì chưa chắc.
Nhớ sàn một phương chưa chắc là chịu tải theo phương cạnh ngắn nha. Đấy, tới bài cầu thang bạn sẽ thấy sàn một phương chịu tải theo phương cạnh dài, cần nhận điều đó. Rồi D thì lấy bằng 0,8 đến 0,4. Lưu ý D người ta gọi là hệ số phụ thuộc vào tải trọng nha, hệ số phụ thuộc vào tải trọng. Khi nào lấy 0,8, khi nào lấy 1,4, được không? Đấy, khi nào trong một số loại sàn, được không? Đấy, các bạn không ghi vô, mình nói cái này bạn không ghi vô á, bạn đừng có nghĩ là bạn về nhà bạn coi video nó kịp đâu. Bạn không biết cái video mình đang quay lúc nào đó. Sao bạn ghi vô nhớ được không? Đấy, bạn thấy bạn mình nè, lưu ý khi mà mình chọn bề dày sàn á, phải lưu ý đó. Đấy, đó là để lưu ý đến cái bề dày sàn tối thiểu nha. Thì thường nha, thường á là trong đồ án của mình á, hoặc là trong thực tế luôn, là thường á là mình chọn sàn là sàn dày 100, được không? Sàn dày 100, được chưa? Đây, sàn dày 100, hiểu ý này không? Đấy, thì ở đây á anh đi theo một số công thức kinh nghiệm nữa, công thức kinh nghiệm nha, công thức kinh nghiệm. Trong đồ án thì anh khuyên bạn đã dùng công thức này, được đúng không này? Đấy. Nhưng mà có một công thức kinh nghiệm mà bạn nên dùng này, công thức này nên dùng, đó là công thức này, đó là bề dày sàn. Bề dày sàn bằng 1/80 đến 1/100 của L, được chưa? Để công thức này mình nên nhẩm lại cho nó nhanh này. Rồi thì ở đây đó, mình nói thêm một vài loại sàn nữa, ví dụ sàn phẳng nha. Sàn phẳng thì đây cũng có sẵn này. Sàn phẳng là lưu ý mình lấy chiều dày nhịp chia 33, nhưng nó có cái như vậy này, sàn phẳng là không có lấy cái nhịp ngắn, mà sàn phẳng luôn luôn nhớ giùm anh, sàn phẳng chịu lực theo phương cạnh dài. Đấy, và sàn phẳng là lấy cạnh dài mình chia, không phải lấy cạnh ngắn, nhớ dùng cái. Sàn dầm á, nếu mà sàn hai phương thì sẽ chịu lực theo phương cạnh ngắn, được không? Nhưng mà sàn phẳng, sàn phẳng thì mình sẽ chịu lực theo phương cạnh là phương cạnh dài, được không? Đây. Đó, hay là sàn nấm, sàn dầm bẹt đó thì anh có nói sẵn luôn. Đấy. Rồi thì anh nói luôn đoạn này nè, để ý cái này nè, ví dụ nha, ví dụ và để ý dùng anh chỗ này nè, khi mà các bạn chọn chiều dày sàn á, thông thường ở đây trong phần sàn các bạn có hai phương pháp tính toán nội lực của sàn. Lưu ý nha, các bạn có hai phương pháp tính toán nội lực của sàn. Phương pháp thứ nhất là bạn dùng phương pháp trao bản, anh nói trao bản thôi, anh chưa nói là liên tục hay là bản đơn gì cả, gọi là phương pháp giải tích đó. Phương pháp thứ hai là bạn dùng phương pháp phần tử hạn, nhớ nha, phương pháp trao bản hay gọi là phương pháp giải tích, hay phương pháp thứ hai là phương pháp phần tử hạn. Thì bạn lưu ý một điều như vậy này, nó gặp ở trong trường hợp này. Nó gặp trong trường hợp này, đó là ví dụ như trường hợp này nè, đây bài tập mình, bài này mình chưa chia dầm phụ đúng không, chưa chia dầm phụ. Vậy ví dụ nha, ví dụ bây giờ ô này nè, đây, ô này 7,5 mét nè, được không? 7,5 mét, cạnh dưới này bao nhiêu đây? 8,2 mét, 7,5 mét, 8,2 mét đúng không? Nếu mà bạn nhầm số ô này là bao nhiêu đây? 7,5 82 là 15,7 đúng không? 15,7. Nếu mà sơ ô này ra khoảng bề dày khoảng nhiêu? 157, 160 đúng không bạn? 160. Rồi, 160. Thì thường trong nhà cao tầng á, đấy, nó có một cái quan điểm như vậy này. Thường một số ông á thì lại yêu cầu làm sàn dày lên, được không? Một số ông á thì yêu cầu làm sàn mỏng lại, được không? Thì thường với nhà cao tầng á, với anh nha, anh làm sàn dày tối thiểu là 125. Dày tối thiểu 125. Đấy, ban nãy bạn nhớ anh ghi là 100 đúng không? Mà thực tế đúng là bạn nên chọn tối thiểu là 125. Trong đồ án nhiều khi bạn chọn 100 á, nhưng mà đúng là ngoài nên chọn 125, tại vì theo yêu cầu phòng cháy chữa cháy, được chưa? Phòng cháy chữa cháy đó. Thì ví dụ trong trường hợp này này, nếu thầy các bạn nha không cho bạn dùng sàn dày 160 thì lúc này bắt buộc bạn phải làm gì? Bạn phải bổ thêm gì? Bổ thêm dầm phụ vào đúng không? Bổ dầm phụ vào. Vậy ví dụ như chỗ này là anh sẽ bổ thêm một dầm phụ theo phương này đi, phương ở trước, được không? Đấy, không nhất thiết là bạn phải bổ dầm phụ vuông góc như thế này đâu. Được không? Bổ dầm phụ này thường hay gọi là bổ dầm phụ trực giao, được không? Mọi người gọi là dầm phụ trực giao, vuông góc với nhau, giao với nhau.
bộ thăng như thế này, được không? Đấy. Rồi tí nữa sẽ nói vào chiều dài sàn hợp lý là như thế nào, nhưng mà bây giờ này, ví dụ như ô này khi mà anh bổ như thế này, vậy lúc này khi mà các bạn tính nha, tính chiều dài sàn thì các bạn lấy cái L1 á, được không? Ví dụ bây giờ này, ban nãy L1 ô lớn á, là 7,5 mét đúng không? L1 là 7,5 mét. Vậy bây giờ khi mà mình chia như vậy này, chia như vậy thì bề dày của ô này bạn sơ bộ bạn lấy L1 là 7,5 mét, hay là bạn lấy từ đây tới cái dầm phụ này. Nó là một cái bài toán rất nhiều tranh cãi. Nuôi hai bạn làm cùng một bài toán nhưng mà hai cách tính nội lực nó khác nhau, nó sẽ khác nhau. Thì lưu ý chỗ này này, nếu mà đúng thực tế làm việc, nhớ nha, đúng thực tế làm việc, chỗ này mình đừng bao giờ mình lấy ô nhỏ này tính, nhớ nha, mà mình lấy ô là ô lớn, nhớ nha. Do cái dầm phụ này của bạn này, công dụng của nó chủ yếu là để giảm độ, giảm võng, đúng không? Giảm võng, giảm chiều dày sàn. Nó có một cái yêu cầu như vậy là để không bao giờ người ta đã đúng rồi. Dầm phụ có chức năng là chia nhỏ. Đấy nha. Lưu ý, nó chia nhỏ thì đúng, nhưng mà vấn đề là như vậy nè. Khi mà cái dầm phụ này á, bạn sau này bạn giải ra, tại vị trí dầm phụ này nó không bao giờ nó xuất hiện được moment âm hết. Nhớ nha, không bao giờ xuất hiện được moment âm. Vậy thì nếu mà không xuất hiện được moment âm thì bạn đừng bao giờ bạn chọn chỗ này là gối tựa. Đúng nha, đi, không xuất hiện, anh vẽ cắt ngang lên cho bạn coi này. Ví dụ ban đầu chưa dầm phụ là như thế này đúng không? Nếu có dầm phụ vào đấy nè, nếu chỗ này là gối tựa này, dầm phụ ở dưới này, nếu chỗ này là gối tựa thì bạn vẽ biểu đồ moment nó sẽ là như thế này. Nó xuất hiện moment gì các bạn đây? Moment âm đúng không? Nhưng mà như nói đó, nếu mà bạn giải sơ đồ thực tế ra nó sẽ không bao giờ là moment âm, nó là dạng như thế này này. Nó vẫn là moment dương, được không? Nhưng mà cái moment của nó sẽ nhỏ hơn nha, nhỏ hơn so với ban đầu. Môn dương là sẽ nhỏ hơn ban đầu. Vì tại vị trí dầm phụ ngay đây nè, mình nếu mà mình có làm một cái dầm phụ ngay đây nha, thì cái dầm phụ bạn hiểu như vậy, dầm phụ của bạn á, khi tải từ sàn chuyển vào dầm phụ có võng không? Có võng. Mà dầm phụ gác lên dầm chính có võng không? Dầm chính võng nó kéo theo dầm phụ gì? Võng theo đúng không? Thì dầm phụ chỗ này chọn liên kết như vậy nó mới đúng này. Nó liên kết đàn hồi, hay là gọi liên kết lò xo, đó, những cái đàn hồi nó mới đúng. Tại vì dầm phụ mình nó có võng xuống mà, đâu còn nếu mà nó không võng thì mình chọn liên kết này đúng, được không? Đấy. Vì thế lưu ý chỗ này, trong trường hợp nha, trong trường hợp khi mà mình bố trí dầm phụ, nếu bạn dùng tính toán nội lực bằng phương pháp phần tử hữu hạn thì các bạn nên vẫn sơ bộ lấy theo ô gì đây, lấy theo ô lớn, được không? Nhưng nếu bạn dùng phương pháp giải tích, đấy, phương pháp giải tích nó có một cái như vậy nè, đó là thay vì bạn tính nguyên một ô lớn thì bạn tính là sao? Từng ô nhỏ, được không? Tính từng ô nhỏ. Thì nếu bạn dùng phương pháp giải tích thì bạn nên sơ bộ theo ô nhỏ. Nhớ điều đó nha, được không? Thực tế sơ bộ theo ô lớn nó mới đúng, nhưng mà nếu mà bạn dùng phương pháp giải tích á, bạn tính theo ô nhỏ, cái moment nó ra nhỏ lắm, được không? Đấy, bạn chọn dày quá thì chắc chắn một hồi thầy cũng yêu cầu bạn sửa. Lý điều đó nha. Đấy, một số thầy không cho các bạn tính theo phương pháp phần tử hữu hạn. Tại vì sao không cho bạn tính? Tại sao không cho bạn tính theo phương pháp phần tử hữu hạn? Hay là nghĩa là bạn hay dùng cái đó là phương pháp mà dùng máy á, tào lao nữa. Không phải, là do các bạn làm mà các bạn không biết được, không biết kiểm soát giá trị, được không? Không biết kiểm soát giá trị nghĩa là không biết cái số đó là hợp lý hay chưa, được không? Anh chưa nói là đủ hợp lý nha, anh nói là không biết số nào đúng hay chưa, được không? Cái số đó đúng hay chưa, cái đó là nguy hiểm nha. Đấy, rồi tiếp bài mình nha. Đấy, dặn rồi đó, sau này thấy không làm sai à, yên tâm. Dặn thì dặn vậy chứ sai này là chuyện hiển nhiên có. Rồi tiếp bài của mình nha. Rồi
nha. Ở đây á, lưu ý khi ví dụ bạn chọn chiều dài sàn là 100, 220, 250 đó, được không? Đấy. Rồi lên thầy sửa bài các bạn, được không? Thầy kêu là gì? Em về em bóp sàn lại hay em tăng dày sàn, chiều sàn lên đi, được không? Vậy thì căn cứ vào đâu để mình tăng hay mình giảm bề dày sàn của mình? Hay là thầy cứ nói là mình sửa, thầy cứ nói là mình sửa. Đó, ví dụ ban đầu mình chọn sàn dài trăm, được không? Bữa sau á thầy kêu mỏng quá, em tăng lên nha thầy. Em về em tăng lên 130, ví dụ nha, 130. Thường sàn đó các em nên chọn bộ số của 10 mm, 120, 130, 140 cũng được. Em tăng lên 130. Tuần sau tiếp theo đi duyệt, thầy kêu dày quá, giảm xuống 120. Vậy thì với em mất tổng cộng là 2 tuần mà các em vẫn chưa làm xong được cái gì, chưa làm xong cái sàn, lăn tăn hoài cái gì, cái bề dày sàn, đúng không? Đấy. Vậy thì làm sao để các em biết được chiều dài sàn là hợp lý? Thì cứ nhớ 2 điều dùm anh thôi, 2 điều dùm anh. Đó là trạng thái giới hạn 1 và trạng thái giới hạn 2. Trạng thái giới hạn 1 đó là bề dày sàn hợp lý khi các em phải thỏa hàm lượng sét hợp lý, thỏa hàm lượng hợp lý. Và bề dày sàn hợp lý là khi các em thỏa độ võng cho phép, vậy thôi. Độ võng thì các em tra tiêu chuẩn. Hàm thép này là cái mấy ông lấy râu ông nọ cắm cằm bà kia. Sàn là 0,3 đến 0,9. Đừng lấy sàn cắm qua dầm, cũng đừng lấy dầm mà cắm ngược lại sàn. Và nhớ là hàm lượng thép này á, và mình so hàm lượng là hàm lượng tính toán, không phải là hàm lượng thép chọn nha. Nhớ cái này anh chưa chỉ bạn tới phần thép, nhưng mà nhớ hàm lượng là hàm lượng thép tính toán, không phải hàm lượng thép chọn. Đấy, cẩn thận. Có bao giờ bạn học là học về bê tông mình thấy thầy cô yêu cầu bạn là khi mà các em chọn là các em không được chọn quá, ví dụ như các em tính là 1 đi, chúng ta ví dụ em tính là diện tích thép là 100 mm đi, được không? Em không được chọn quá trên 5%, còn nhớ có bị vậy không? Đó. Dẫn đến là khi mà bạn chọn lại cái sàn của bạn cho nó nát tân bần, nó quá nhiều loại thép, được không? Có nhiều loại thép. Đấy. Rồi, đấy. Còn độ võng này thì bạn có thể bạn tra, nếu mà 2012 á, dùng nào dùng tiêu chuẩn 2012, tra bảng 4 hoặc là phụ lục C. Phụ lục C. Còn nếu 2018 á, từ 5 năm từ 2018 á, thì bạn tra phụ lục là phụ lục M. Phụ lục M. Ghi vô 2018 phụ lục M đó. Hiện tại là nên theo anh là nên là dùng 2018. Nên dùng 2018. Nhưng mà một số người lại thích thì dùng 2012. Tùy các bạn. Các cái công trình hiện tại đa số dùng 2018 nhiều hơn. Đây nè. Đúng rồi, tùy thầy đó. Cái thầy mà theo dạng lexical nha. Rồi tiếp bài mình nha, đó là sàn. Thường thường á, nếu mà sàn nha, sàn hiện tại á, thì anh với chiều dài sàn nha, chiều dài sàn á mà dưới 120 thì khỏi bổ thêm dụng phụ làm gì, được không? Còn nếu mà sàn 120 trở lên á, 120 trở lên thì anh dùng từ á là gọi là nên cân nhắc. 120 trở lên là nên cân nhắc. Nhưng mà nếu bạn là sơ bộ chiều dài sàn theo ô lớn ra nha, ô lớn ra, được không? Nếu ở trên 120 thì bạn nên cân nhắc bổ dụng phụ, nên cân nhắc bổ dụng phụ. Nhưng mà lưu ý là nó phải tùy vào kiến trúc nữa, tùy vào kiến trúc, nhiều kiến trúc không cho. Và khi bạn bổ nhiệm phụ có cái là bạn bổ nhiệm phụ á thì bạn đi hệ thống MI á, nó bị vướng cái dầm không? Đúng không? Mà vướng cái dầm thì mình phải làm gì? Đục dầm. Mà đục dầm thì nó làm gì? Nó hư cái dầm của mình, đúng không? Nó phá hoại cái dầm của mình, được không? Đấy. Rồi tiếp nha. Rồi dầm thì bên đấy mình nói sơ sơ đúng không? Đấy. Công dụng của dầm chính, công dụng dầm phụ đã nói rồi, được không? Đấy. Dầm phụ có một chức năng á, là giảm chiều dài sàn này, được không? Giảm chiều dài sàn. Vậy ban nãy bạn còn nhớ nói bạn là nếu trong ô mà khi bạn sơ bộ bề dày sàn á, sơ bộ bề dày sàn nha, được không? Đấy. Thì khi bạn sơ bộ bề dày sàn á, thì nếu ví dụ ban đầu bạn sơ bộ bạn không bổ nhiệm vụ, được không? Đấy. Nó dày quá, bạn bổ thêm nhiệm vụ thì bạn nhớ bạn nãy nói một điều á, nếu mà tính toán nội lực ta phương pháp phần tử hạn, bạn vẫn phải lấy ô gì? Ô lớn hay ô nhỏ? Ô lớn, đúng không? Ô lớn.
Còn nếu mà ô bản đơn thì lấy ô gì? Ô bản đơn lấy ô nhỏ đúng không? Vậy ở đây công dụng của dầm phụ có một cái công dụng đó là giảm chiều dày sàn. Nghĩa là ví dụ nha, ví dụ ban nãy mình sơ bộ ô này ra 157 đúng không bạn? 257 được chưa? Bạn bổ dầm phụ vô chắc chắn nó sẽ giảm chiều dày sàn bạn đúng không? Vấn đề nó giảm bao nhiêu? Nó giảm bao nhiêu? Thì lúc này mình phải làm bài toán là bài toán thử dần. Hiểu ý không? Thử dần. Ví dụ như là ban đầu chọn 160 đi, bổ lên dầm phụ có thể còn 150, có thể còn 140, có thể còn 130, có thể còn 120. Cái đó mình không biết được. Vâng, phải làm bài toán gì? Thử dần. Được, thử dần. Thử khi nào mà bề dày sàn thỏa hai điều kiện gì nhớ không? Thứ nhất là độ võng và thứ hai là hàm lượng thép hợp lý thì ok. Được chưa? Đó là mình phải làm bài toán thử dần. Thì cho kinh nghiệm này, kinh nghiệm cái này nó giảm nha. Nó tùy vào cái dầm này nữa cơ, tùy vào cái dầm của bạn nữa. Được, nhưng mà nếu mà dầm phụ mà bạn chọn theo công thức á, thì thường nó giảm khoảng 15 đến 20%. Thì anh chỉ cách ghi chỗ này trong đồ án này. Ví dụ này, ví dụ nha, đấy, khi bạn ghi chiều dày sàn H sàn á bằng D chia M nhân là 1 đúng không? Hiểu cái này không? D chia M nhân là 1 bằng 160 đi, được không? 160. Đấy. Thì lúc nha, lúc mà bạn bổ dầm phụ vô đúng không? Các cái chiều dày sàn giảm xuống. Rồi, bạn ghi như vậy này là do trong mặt bằng sàn, được không? Sinh viên có bổ thêm dầm phụ để giảm chiều dày sàn, độ võng và rung nho sàn, được không? Vì thế ở đây sinh viên chọn chiều dày sàn là 130, ví dụ như vậy, được không? Sau đó sinh viên tính toán và kiểm tra lại giá trị độ võng và hàm lượng thép hợp lý, hiểu chưa? Đấy. Chứ đừng có ghi là 15-20% như ý của anh nói, tại vì nếu mà bạn ghi như vậy thì hỏi 15-20% ở đâu ra, đúng không bạn? Đấy, nhà bạn cứ ghi ra. Thì lúc sau bạn tính là bạn chứng minh, bạn mở bảng tính ra nằm trong khoảng hợp lý chưa là được rồi, hiểu chưa? Đấy. Đừng có ghi là em giảm 20%, đừng ghi vậy nha. Đấy, cẩn thận. Đa số bạn dùng phương pháp cho bản đơn nhiều đấy. Trước đây á, thông thường anh thấy bạn hay dùng công thức á, đây này, bạn hay ghi công thức bạn này. Thường thường á, trước đây bạn làm đồ án bê tông 1, bê tông 2 á, anh thấy các bạn, đa số bạn sinh viên của anh á, các bạn đều cùng dùng nước là H dầm chính nha. H dầm chính bằng 1/8 đến 1/12 của nhịp dầm, đúng không? Hay dùng công thức này. Anh không nói công thức này sai. Ví dụ bây giờ công thức này, ví dụ bạn dùng cái dầm nhịp bạn dầm bạn 10 m đi, 10 m, bạn dùng cái dầm phải dầm bao nhiêu? 1 m, đúng không? 1/8, 1/12, lấy 1/10 ở giữa đi. Bạn thấy nhiều nhà phố lấy bạn dùng dầm 1 m, đúng không? Nhà phố chiều cao tầng có 4 m à, làm dầm 1 m mất bà nó còn thổ hàng không ở trên rồi, đúng không? Nhiều nhà phố mà nhịp 10 m làm dầm có 600 hay 550 thôi, được không? Không làm gì tới 1 m đâu. Thì lưu ý công thức này không nói nó sai, nhưng mà công thức này nó chỉ hợp lý nha, hợp lý cho trường hợp á, là các bạn dùng cái dầm á, cho nhà công nghiệp thôi. Công thức này bạn thấy là dùng ở trong đồ án bê tông 1 đúng không? Đấy, đồ án bê tông 1, đồ án bê tông 1 bạn về bạn coi lại đi. Cái hoạt tải về đồ án bê tông 1 đó nó khoảng 500 đến 700 DA Newton trên mét vuông. Hoạt tải là hoạt tải của nhà công nghiệp, bạn không phải nhà dân dụng. Lưu ý nha, nhà dân dụng hoạt tải trung bình nó khoảng 200 đổ xuống, 200 đổ xuống, nó không có lớn, được chưa? Thì cùng dùng nó sẽ bị rất là dư. Thì đây anh sẽ cho bạn hai công thức luôn, là công thức của dầm 1 nhịp và dầm nhiều nhịp, dầm chính 1 nhịp và dầm chính nhiều nhịp. Đấy. Nếu mà dầm bạn đấy nè, dầm chính là 1 nhịp gặp khi nào? Dầm chính 1 nhịp gặp trong nhà phố của bạn đó, được không? Bạn thấy nhà phố thường thường đó là hai bên 2 cột thôi, đúng không? Bắt cái dầm ngang thì dầm chính là dầm 1 nhịp, được không? Thì dầm 1 nhịp á là lấy H dầm bằng 1/10 đến 1/10 14 nha, 1/10 phần 4, được không? Còn nếu mà dầm nhiều nhịp nha, dầm nhiều nhịp, được không? Thì H dầm đến 1/12 đến 1/16. Hiểu cái này không? Đấy nha. Tùy vào cái tùy vào cái công dụng của dầm của mình, được không? Đấy. Hiểu cái này không? Tùy vào cái dầm của mình nữa. Ok rồi này chưa? Rồi, tiếp bài mình nha, tiếp bài mình.
Thì ở đây á mình nói thêm chỗ này chút xíu nha, mình nói thêm chỗ này chút xíu. Ở đây á ví dụ như là khi mà bạn chọn dầm á, bạn nhớ dùm anh á, đây B dầm luôn nè. B dầm thì bằng 1/2 1/3, được không? Công thức đây mình cho hết rồi. Còn dầm phụ á, thì mình lấy bằng 1/16 đến 1/20, phần 16 đến 1/20. Cái B dầm á, khi mà mình sơ bộ ra này, nhớ B động dầm này, mình chọn tối thiểu là 200. Nhớ nha, B động dầm mình chọn tối thiểu là 200. Có một số trường hợp á, mình chọn dầm là 100, chỉ chủ yếu á, một số trường hợp mình vẫn chọn dầm 100 nha. Ví dụ cái lăn tô trên cửa, biết không? Cái cửa này phải có cái lăn tô thì mình chọn B động dầm là 100, được không? Hoặc là ví dụ cái seno, biết cái seno không? Cái seno, cái phần ngoài này, cái seno nó ra như vậy này, cái phần ngoài này các em cũng chọn B động là 100 thôi, hiểu không? Hoặc là ví dụ các em biết cái dầm này là em nhớ con có cái dầm là dầm môi không? Cái dầm môi này, đây dầm môi này, đó dầm môi này nhiều trường hợp mình cũng chọn B động dầm là 100. Tại vì sao không? Tường các em là 100 và các em làm dầm 200 thì nó lòi ra nhìn nó xấu, được không? Các em làm dầm là 100, được không? Đấy, có nhiều trường hợp, những trường hợp đặc biệt nha, nói luôn đó, được chưa? Đấy, thì ở đây các em nhớ em học cho anh 2 công thức rồi. 8 để bỏ dùm anh cái công thức là 8 12 đi dùm anh cả, được không? 8 12 không sai, nhưng mà sau này các em thiết kế những cái nhà nào, ví dụ nha, ví dụ bạn nào á, bạn thiết kế trong đồ án á, bạn thiết kế cái nhà để xe, được không? Thì bạn dùng 8 12, ok. Nhưng mà bạn thiết kế chung cư, văn phòng, thương mại thì bạn dùng công thức là 12 10, 12 16, được không? Đấy, và dầm phụ là 16 20 nha, 16 20. Nhớ điều này không? Cái này thì anh nghĩ là lưu ý mấy công thức sơ bộ này, lên hội đồng bảo vệ hỏi công thức sơ bộ mà không biết thì mấy ông đang bị màu đỏ nha, chuẩn bị tiêu, hiểu chưa? Công thức sơ bộ mà không biết thì hơi mệt đấy bạn, được không? Đấy, công thức sơ bộ anh nghĩ là cái điều dễ mà, không bạn? Dễ mà. Bạn thấy như vậy là hỏi công thức sơ bộ không biết, các thầy cô sẽ hỏi tiếp, biết hỏi câu gì không? Chiều cao dầm em chọn là bao nhiêu, chiều dài xa em chọn là bao nhiêu, mà tới mức đó mà không biết nữa thì hiểu đấy. Mà tự nhiên nhiều khi nó vẫn qua, nhiều khi nhiều thằng nó vẫn qua. Nói chung là nó không biết được, nói chung là không biết được cái đó thì không biết được. Nhưng mà nhiều đứa nó vẫn qua, nhiều đứa nó không trả lời câu nào, nhiều khi hỏi nó mắc bê tông bao nhiêu nó không biết luôn. Thế là trong đồ án nó dùng mắc bê tông B bao nhiêu, nhầm, trong đồ án này mình cấp độ bền bê tông là B bao nhiêu, không biết luôn, thôi vẫn qua. Nhưng mà có nhiều đứa trả lời được, cũng tận được thôi rất. Nói chung là nó có nhiều cái lắm, được không? Đấy, có nghĩa là có nhiều đứa trả lời kiểu như trả lời lúc được lúc mất á, được không? Đấy, nhưng mà nó rớt, thằng không trả lời được nó vẫn qua, nó là tùy vào ăn ở đó bạn. Đấy nha. Thì với cái dầm á, dầm hay sàn nha, dầm hay sàn thì nó cũng chủ yếu là cái kiểu chủ yếu thôi, được không? Thì đây cái công cụ dầm phụ á thì anh có cho sẵn rồi, về nhà đọc thêm, về nhà đọc thêm mình cái này, anh lướt cái này cho nó kịp. Đây nè, cũng giống như sàn thì kích thước dầm chọn như thế nào là hợp lý bạn ấy. Sàn á là phải có hai cái, đúng không? Là võng và hàm lượng, đúng không? Võng và hàm lượng thép, được chưa? Thì với dầm cũng vậy, nhưng mà dầm nó thêm một cái đó, đó là thông thủy. Nhớ nha, dầm nó là thông thủy, được không? Đấy, phải đầu võng, được không? Và hàm lượng thép và phải thông thủy. Đây thông thủy bữa trước mình có học chưa? Phòng ở là bao nhiêu mét đây? 2,7 mét, được không? Vậy ví dụ bây giờ chiều cao tầng bạn là 600, chiều cao tầng bạn là 3,6 m, được không? Bạn chọn dầm 600 được không? Được. Thì lưu ý khi bạn nhận đề á, nếu mà bạn xác định bạn làm cơ bản thì chắc chắn là phải làm phương án sàn dầm rồi, đúng không? Sàn sườn, rồi sàn sườn. Thì lúc đó bạn lưu ý rằng nếu trường hợp chiều cao tầng các bạn 3m2, 3m1, 3m chiều cao tầng thấp thì bạn phải cân nhắc nên xin thầy sao tăng này, được không? Ví dụ 3m2, được không? 3m2 thì bạn làm dầm chỉ bao nhiêu thôi? 500, đúng không? 500. Vậy nếu mà làm dầm 500
ví dụ 500 nó vẫn thỏa về võng, vẫn thỏa hàm lượng thép hợp lý, được không? Được không? Nhưng mà lưu ý bạn để ý nè, cái dầm chính nó có một cái là ở dưới tầng đó bạn phải đi hệ mi, đúng không bạn? Đi mi. Nếu mà đi mi á, bạn phải đi vòng xuống gì không? Nếu mà đi vòng xuống đáy dầm, đúng không? Đi vòng xuống đáy dầm, chứ 500 nó đục ra còn gì nữa đâu mà, đúng không? 500 nó chút xíu à, đó, đục ra thì còn gì nữa đâu mà gọi là cái dầm của bạn nữa, được chưa? Đấy, vì thế nếu mà bạn chọn là 3m3, xin lỗi 3m3 thì mình làm, xin lỗi 3m2 mình làm dầm 500, đúng không? 500 thì bạn lưu ý lúc đó là mình chưa kể đến cái chiều cao mình đi cái gì dưới, đi hệ thống kỹ thuật gì, hiểu ý không? Đấy, nếu mà mình đi dưới sàn nha, đấy, lưu ý những cái vị trí mà vướng dầm á. Còn một số công trình thì người ta đi vào đâu? Đi vào hộp gen á, được không? Thì nó không ảnh hưởng nhiều, nó không cần đục dầm nha. Đấy. Thì với dầm á, đấy, với dầm á thì hàm lượng thép hợp lý nè, hàm lượng thép hợp lý đấy rồi khoảng từ 0,8 đến 1,5%, 0,8 1,5%. Anh nói luôn nè, các bạn có hiểu là tại sao mà người ta ra được cái số hàm lượng thép hợp lý, ví dụ như là của sàn là 0309, dầm á là 08 1.5 không? Tại sao người ta ra số này không? Bạn còn nhớ cái cách tính thép dầm á? Nhớ cách tính thép dầm không? Bây giờ hỏi bạn có nhớ tính thép dầm không? Bây giờ anh cho bạn moment, bạn không nhìn công thức mà bạn tính được thép dầm không? Không tính được luôn. Và bay học 5 năm rồi, 4 năm rưỡi, 5 năm. Đó, cái chia có gì thì gì là cái gì? Đó. Bây giờ mấy bạn quá là phụ thuộc vào Excel. Đó, bây giờ ví dụ như bây giờ này, anh hỏi sinh viên của anh, bây giờ anh cho em có dầm. Đó, bây giờ ví dụ như giống như là đi ra ngoài thi công các bạn, rồi thi công, cái dầm như thế, nhà như thế, nhịp như thế, được không? Cái là bây giờ mình, nó coi nó hỏi mình là bây giờ em thấy dầm như vậy, thiết kế nó bố trí thép như thế, em thấy nó không hợp lý. Vậy anh mình hỏi là của em làm sao biết nó không hợp lý? Em thấy không vậy? Không hợp lý. Vậy anh hỏi là bây giờ em tính được thép của cái dầm đó không? Kêu không. Cho moment thôi, không tính thép. Thì nói sơ cái cách tính chỗ này này. Cái hàm lượng thép, bạn còn nhớ hàm lượng thép á thì bằng là AS tính toán chia cho BHG, BH0, đúng không? Đúng không? Bây giờ nhân ngược lên đi. Bạn còn nhớ mình có một cái phương trình cân bằng lực của khi mình tính nó là RB nhân B nhân H0 bằng RS nhân cho AS đâu? Nhớ phương trình này không? Lâu quá mình quên. Này học lâu không? Vậy bây giờ anh chia kiểu này, anh chia thằng này xuống đây. Được không? Anh chia thằng này xuống đây. Hiểu ý tưởng này không? Tương đương nè, RB nè, chia RS nè, bằng AS chia cho BH0. Đúng không? Đúng cái này không? Đấy. Vậy thằng này chính là cái gì của các em đó? Đằng này cái này là x đúng, cái này là x đúng. Mà anh đang cho như là nó bằng hai thằng bằng nhau luôn á, được chưa? Quy. Đó. Vậy thì chỗ này á, cái hàm lượng thép hợp lý khi nào? Hàm lượng thép hợp lý á, khi mà RB và RS mình chịu như thế nào? Hết công suất. Được không? Nhưng nếu mà cái hàm lượng thép của em nằm trong hàm lượng hợp lý như thế này này, được không? Thì bê tông của em sao? Làm việc hết công suất. Được không? Và thép cũng có khả năng làm sao? Cũng làm việc hết công suất rồi. Được chưa? Đấy. Còn nếu mà nó nhỏ hơn, nghĩa là bê tông bị dư mà thép sao? Thép ít. Nhưng mà thép thì làm việc hết rồi, nhưng mà bê tông sao? Chưa được. Được. Cái chỗ này ghi chữ x nó mới đúng. Ghi chữ x đúng. Chiều cao vùng nén đúng hơn là h0. Yeah. X nó mới đúng. Còn ví dụ nếu mà hàm lượng thép bạn quá lớn, vượt khỏi hàm lượng hợp lý, rồi, thì lúc đó nghĩa là thép thì bạn là đang nhiều, đúng không? Thép đang nhiều mà bê tông là sao? Ít. Đó, bê tông là ít. Đấy. Thì nghĩa là thép thì chưa đạt tới cường độ mà bê tông sao? Đã đạt tới rồi, được không? Người ta cũng không hợp lý nha, hợp lý. Còn hay gọi là phá hoại gì đó. Đó. Nếu mà thép nhiều, thép ít á, thép ít mà bê tông nhiều là phá hoại giòn. Được không?
Bạn hay bị nhầm cái chỗ mà phá hoại dẻo, phá hoại giòn đúng không? Đấy, bạn hay nhớ như vậy. Cái cách nhớ cũng đơn giản thôi. Nếu mà mi thép của bạn nó nhỏ hơn mi min đó thì phá hoại là gì? Dẻo hay giòn? Giòn hay dẻo? Cái này chỉ có hai từ thôi, 50-50 cỡ nào cũng ăn mà. Đúng không? 50-50 xác suất cao rồi. Đâu như mua cái số vịt lót đâu. Đó. Mua bao nhiêu lần rồi, chúng được 30.000. Lỗ vốn. Rồi. Này bây giờ dẻo hay giòn? Cao. Tại sao là dẻo em? Tại sao? Đó, bắt đầu với hình tào lao. Có phải khi mà các em các em nhọn min nghe là cái hàm, cái diện tích thép của em rất là nhỏ đúng không? Đúng không? Như là thép nhỏ, hiểu như vậy, thép nhỏ, bê tông nhiều, rồi thép ít đi, thép ít bê tông nhiều đúng không? Đấy, thép ít bê tông nhiều, thép ít bê tông nhiều, mà thép ít bê tông nhiều thì thằng nào phá hoại trước? Thép phá hoại trước, đúng không? Thép phá hoại trước. Mà thép phá hoại á thì là thép là vật liệu gì? Dẻo thì thằng này sẽ là phá hoại. Hiểu chưa? Hiểu cái tư duy chưa? Còn nếu mà mi các em lớn mi mắc ngược lại thì là gì? Thép gì? Thép nhiều, bê tông ít đúng không? Vậy thằng nào phá hoại? Bê tông. Bê tông bị nén vỡ trước, bê tông phá hoại trước. Mà bê tông là vật liệu gì? Giòn đúng không? Vậy theo các em á là vừa phá hoại dẻo và phá hoại giòn á, họ thêm một kiến thức chứ này. Phá hoại nào nguy hiểm hơn? Dẻo rồi. Dẻo giòn dẻo. Tại sao? Nó bên trong. Tại sao? Nó xảy ra bên trong. Tại sao? Xảy ra bên trong thôi. Để thấy là nó phá hoại từ bên trong mà nó không có thể biết ở bên ngoài. À, ý là thép ở bên trong hả? Đi chắc rồi. Đi chắc rồi. Phá hoại giòn sẽ nguy hiểm hơn đấy. Tại vì các em biết thép sau dẻo nó còn một thêm sợi dẻo ngang không? Nhưng nó đạt tới chày dẻo rồi, đúng không? Thường mình thiết kế coi như là đạt tới chày dẻo đúng không? Đây này, cái biểu đồ thép ra. Bạn còn nhớ lúc mà bạn học thí nghiệm sức bền á, giờ còn học thí nghiệm sức bền không ta? Qua lâu đúng rồi. Chưa nhớ là anh học Đúng rồi, đường thép rồi. Em tính tới đây là các em coi như chày dẻo phá hoại đúng không? Nhưng mà lúc sau á, khi mà có thể nó chịu được lực cao hơn không? Cao hơn. Rồi, nó còn một cái là bây giờ cái thềm gọi là thềm chạy, thềm dẻo đúng không? Được không? Phá hoại giòn nó nguy hiểm. Tại vì nó xảy ra đột ngột, được không? Đột ngột. Giống như các em hoặc là sau này các em nếu mà các em nào các bạn là dùng sàn cáp, sàn cáp ứng suất trước á, cái cáp ứng suất trước nó nguy hiểm nhất á, là khi nó đứt cáp đột ngột do phá hoại dẻ, phá hoại giòn đấy, đứt một phát là đi luôn. Còn nó chạy dẻo cái bà nó chạy sao á, chạy dẻo sao á, thì sẽ đứt đột ngột thôi. Nên trong bài toán cáp nó có một cái bài toán là kiểm tra đứt đột ngột cái sợi cáp. Được chưa? Đấy. Thường cũng chả ai hỏi cái đó, chẳng qua anh Truy hỏi mấy bạn kiến thức xem mấy bạn học hành như thế nào thôi, đúng không? Mà anh thấy là bọn em học hành sau cái thời của anh là bọn may là có vẻ là hơi yếu. Nhậu thì không biết sao chứ học hành thì có vẻ hơi yếu. Cái khóa của mình trước đây á, những thằng trong tiếp nha. Rồi để ý là này nha, nhớ là dùm anh. Anh nói thêm là này nè, sau này á khi mà các bạn tính toán, bạn để ý nè, thường á khi mà cái dầm của bạn á, cái hàm được thép nó nằm trong đây nè, nằm đây nha, hàm được thép tính nằm đây nè, cái võng nó luôn thỏa các bạn, luôn thỏa các bạn, nhớ nha. Tại vì thường á là khi các bạn tính á, gần như là không có anh em nào mà tính toán cái độ võng của dầm, mà chỉ tính võng của gì? Võng của sàn thôi. Bạn coi hồ sơ thuyết minh không một ai tính võng của dầm, nó chỉ tính võng của sàn. Đó, đấy. Tại vì tính võng của dầm quá, trong nhà bài mình dầm nó là sao bạn? Nhiều dầm nó tính bao giờ nó mới xong, đúng không?
nhiều dầm mới tính tới tích Congo chứ sao, được chưa? Thì nếu mà hàm được thép dầm nằm trong khoảng này thì đa số các trường hợp nha, võng nó đều thỏa, đa số đều thỏa nha, được chưa? Để điều này nha, ok. Rồi lưu ý thêm một cái câu hỏi này là khi các em thay đổi á, thay đổi các em thay đổi dầm hay không, thì các em nhớ rằng một điều như vậy nè, là với trường hợp dầm nha, được không? Khi mà các em thay đổi dầm á, về kinh tế đi thì sẽ tiết kiệm bê tông, đúng không? Tiết kiệm bê tông, được không? Tiết kiệm bê tông và có thể là tăng thép. Biết chắc là bê tông nhỏ thì thép tăng lên rồi, đúng không? Đấy. Và thứ hai á là thi công nó là sao? Nó phức tạp. Ví dụ bây giờ một nhịp á, thay vì một cái nhịp từ trái qua phải á, các em làm hết là dầm 300 600 đi, được không? Thì các em làm gì? Hai hàng đầu tiên 300 600, thằng ở giữa các em làm 300 500. Lúc đó các em phải đóng lại cốc phao. Đó là cốc phao tốn tiền tốn công không? Được chưa? Đấy. Thì lưu ý để nè, có một cái cân nhắc nha, cân nhắc. Nếu mà chênh lệch nhịp nhỏ dưới 15% thì các em không nên thay đổi cái nhịp dầm nha. Nếu chênh lệch nhịp nhỏ dưới 15% các em không nên nha. Hiểu này không? Không nên. Ví dụ như dầm này, ví dụ như 10 mét với 8 mét rưỡi á, thì các em lấy hàng 10 mét các em kéo qua luôn, được không? Kéo qua luôn. Nhưng mà ví dụ 10 mét với 5 mét á, thì các em nên đổi, được không? 10 mét 5 mét các em nên đổi, được chưa? Đấy. Ok đoạn này chưa? Rồi bây giờ áp dụng vô bài mình đi sơ bộ nhá, đi sơ bộ bài mình đi thử nè. Anh mở cái file này ra chẳng anh để anh nhớ số lại thôi cho nó tiện. Rồi, vậy thì bây giờ trong bài của mình á, bây giờ ô này nè, ô này mình sẽ cân nhắc mình bổ thêm dầm phụ đi, được không? Ô này mình sẽ cân nhắc mình bổ thêm dầm phụ nha. Tại vì ô này mình bổ thêm dầm phụ nó có cái hay là như vậy nè, là ô này bạn thấy nó có cái gì đây? Có tường đây đúng không? Mà có tường đây anh bổ dầm phụ á thì nó có ảnh hưởng gì đến cái hàng kiến trúc của mình không? Không, thì nó nằm ẩn trong tường rồi, được không? Đấy. Chỗ này anh trước mắt anh bổ một cái dầm như vậy đã, được không? Còn nếu mà trong trường hợp á, mà nó không thỏa võng thì anh làm sao? Thì anh làm sao anh? Một là anh tăng dầm lên, hai là anh làm gì? Thêm cái dầm này nữa. Hiểu ý tưởng cái này không? Ở đây thì anh trước mắt thì anh cứ làm một cái trước đã, được chưa? Đấy. Rồi. Ô này cũng vậy nè. Mà thấy ô này cũng bự nè, ô này là 7 mét nè. 7 mét với lại 7 mấy ra? 7 với 7 rưỡi đúng không? Ô giữa này 7 với 7 rưỡi. Mà 7 với 7 rưỡi thì cũng khá lớn đúng không? Khá lớn, được không? Thì mình cũng nên làm gì đây? Nên làm dầm. Mà ô này mình làm dầm đứng như vậy đi, làm dầm đứng như vậy đi. Được chưa? Đấy. Hiểu cái này không? Mình cứ làm một dầm đi đã. Nếu mà chưa thỏa võng thì mình thêm dầm, được không? Thêm dầm mà thỏa võng rồi thôi. Được chưa? Võng rồi thôi. Rồi, tiếp bài mình nè. Bây giờ mình đi sơ bộ về dày sàn nè. Sàn. Bây giờ ô sàn nè. Ô sàn nha. Ô sàn này khi mà mình như nói là nếu mà bạn đi sơ bộ nha. Ví dụ anh sẽ sơ bộ theo hai cách. Cách thứ nhất dùng ô bản đơn nha, ô bản đơn. Nếu mà là dùng phương pháp treo bản đơn này. Treo bản. Đây. Vậy công thức chiều dày sàn là h sàn bằng gì đây? H sàn bằng D chia M nhân cho L. Nhân là 1 đúng không? D chia M nhân là 1, được chưa? Rồi. Thì ở đây nè. Ở đây ví dụ nếu mà mình dùng ô bản đơn thì bạn thấy ô bản đơn lưu ý trong phạm vi đồ án, trong phạm vi đồ án thì bạn chỉ cần sơ bộ một ô thôi. Hiểu bạn không? Bạn lên một ô bự nhất bạn sơ bộ là được rồi. Được không? Chứ đừng rảnh ngồi sơ bộ tất cả các ô này nữa là sao? Lâu, không có rảnh mà làm cái việc đó. Được chưa? Đấy. Yeah. Rồi, vậy ví dụ như nếu mà anh làm ô bản đơn này thì anh sơ bộ theo một ô nhỏ. Thì thấy ô này nếu mà khi anh chia nhỏ ra thì ô này còn 7,5 mét nè. Nhưng mà cái cạnh ngắn thì nó ngắn lại đúng không? Nó ngắn lại, được chưa? Vậy thì theo anh á, thì anh sẽ dùng cái ô này anh sơ bộ đi. Là ô 8,2 m bao nhiêu đây? 8,2 m và 6m. 6,3 m không? 8,2 và 6,3. Và chỗ này L1 của anh nha. L1 của anh là sẽ bằng 8,2 m. 8,2 anh ghi vào đây đi. 8,2.
L2 của anh là bằng là ở đâu anh bị ngược đúng không? L1 bằng L1 6.3 đúng. L2 8.2. Được chưa? Đó thử sơ bộ vừa xài nó bạn coi nè. H sàn nè bằng bắt H sàn bằng gì đây? Bằng D đúng không? D chia M nhân L 1. Mà đây ô sàn đường điển hình đó thì anh lấy D bằng 1 đi. M ô này ô mấy phương đây? Hai phương đúng không? Nhìn sơ là 4 xung quanh có dầm nè. Xung quanh có dầm chắc chắn là truyền tải đâu hai phương đúng không? Truyền tải hai phương, được không? Và L2 8m2, L1 6m2 chắc chắn là nhọn mấy? Nhọn 2 đúng không? Đấy. Vậy chỗ này á mình sẽ là lấy sàn hai phương là sàn hai phương lấy M bao nhiêu đây? 40 đến 50 đúng không? Để anh lấy ví dụ lấy chỗ giữa đi, anh lấy 45 được không? Nó là giữa đi, được không? Không thấy hai cái cho một bay coi đi, một cái 40 cái 50 mất không ý kiến nữa. Được không? Bằng nè, 1 nè, chia cho 40 nhân lên là mấy? Là 1 đúng không? 6.300. Rồi là 157 bằng 1 chia 50 nhân lên là 1 là 6.300 là bao nhiêu đây? 120, 126. Vậy chỗ này mình chọn khoảng nhiêu? 130, 140 được không? 140 được không? 140 cũng được, 140 cũng được, không sao hết. Được không? Để chấm rồi được không? Được. Nhưng mà mình chọn ở giữa đi. Được không? Mình chưa tính hết mà. Được không? Vậy đây mình sẽ chọn chữ sàn nha. Đấy. Chọn chữ sàn bàn bao nhiêu đây? 100, 140 đi. 140. Rồi, hỏi tiếp chỗ này nè. Bạn thấy 6m3 8m2 đúng không? Là 145 đúng không bạn? Đúng không? Nếu mà bạn dùng công thức là H sàn 1/80 1/100 á, nó cũng ra khoảng 140 150 không? Đúng không bạn? Hiểu cái này không? Mà bạn thấy bạn dùng công thức công thức mà 1/80 trăm á, bạn sơ bộ như thế nào? Nhanh hơn không? Hiểu cái này chưa? Đấy. Còn nếu trong trường hợp bạn nào dùng phương pháp phần tử hữu hạn để tính sàn á, tính sàn thì bạn vẫn sơ bộ bằng ô này. Đúng không? Vẫn lấy ô lớn nhưng mà bạn làm sao? Giảm bao nhiêu trăm bạn nhớ không? Giảm bao nhiêu trăm? Giảm 15 đến 20%. Thử này, ô này 8m2 này, bao nhiêu đây? 7,5 m đúng không? Đây, thử này. Đấy dùng phương pháp phần tử hữu hạn này. Đa số bạn dùng các bản đơn nhiều. Copy này lên xuống cho coi này. Bây giờ L1 của mình á là 7.5 đúng không? 7.5 là 28.2. Sửa ở chỗ này nè. 7500 nè. Đây. Bạn thấy nếu mà anh dùng cái ô đó thì nó ra trường khoảng á là sàn dày 150 đến bao nhiêu đây? 187 đúng không? Ví dụ anh chọn nha, ví dụ đi. Bằng nè, 0.8 nhân cho 187 nè. Rồi bằng nè, 0.8 nhân cho 150 nè. Ra khoảng nhiêu? 120 đến 150. Cái hai con số này đã nhân cho 0.8 rồi nha. Được không? Nghĩa là anh giảm bao nhiêu phần trăm? Anh giảm 20% á thì bạn thấy nó khoảng bao nhiêu các bạn? 120 trăm mấy? 120 đến 150 đúng không? Vậy nếu mà bài này dùng chung một loại thì bạn chọn bao nhiêu? 140 được không? Hiểu không? 140 cho tất cả các ô sàn luôn. Được chưa? Hay là ví dụ bạn chọn 130 tất cả các ô sàn được không? Được. Hay chọn 150 cho tất cả ô sàn cũng được. Được chưa? Đấy. Nhưng mà bạn cứ nhớ bạn chọn nhưng mà lúc sau á là trừ dây sàn bạn phải làm sao? Thỏa hàm lượng thép hợp lý và thỏa gì nữa? Thỏa độ võng nữa. Được chưa? Vậy nếu chốt bài của mình là mình chọn bao nhiêu đi? 140 đi. Hiểu chỗ này không bạn? Đấy. Anh đang tra hai trường hợp đó. Rồi bây giờ dầm này, dầm thì thường ở trong bài của mình á là bạn có làm hai loại thôi. Hai loại thôi là dầm chính và dầm gì? Dầm phụ, được không? Dầm phụ thường á bạn sơ bộ với dầm phụ và dầm chính với một chiều dài nhịp lớn nhất là được rồi. Chiều dài nhịp lớn nhất là được rồi. Đấy. Bây giờ chiều dài nhịp lớn nhất của dầm chính của anh á là nhịp 8m2. 8m2. Và ở đây nếu mà hợp lý ở chỗ này nè. Hợp lý đúng hơn á là phương x nè. Phương x mình chọn một loại dầm mà phương y thì sao? Chọn loại dầm. Hiểu chỗ này không? Nhưng mà thường đa số trong đồ án mà chọn như thế nào? Giống nhau để tiện. Thứ nhất á là để tính toán cho tiện. Được không? Còn nếu mà đúng á là nên chọn là phương Nhiên nói đó là phương y là phương chịu lực chính đúng không? Thì mình chọn cái dầm sao? Chọn dầm nó bự hơn, được không? Vậy đây nhịp dầm á, anh sơ bộ nha, sơ bộ dầm nè, dầm chính nè. L của anh là bằng bao nhiêu? 8m2 đúng không?
Mà dầm chính là một phần bao nhiêu nhớ không? H dầm bao nhiêu? Một phần bao nhiêu nhớ? 1 phần 12 đến 1 phần 16 chia 12 là 14 là dầm một nhịp em. Dầm là dầm liên tục mà đúng không? Bằng 8m2 chia cho 16. Rồi, và dầm chính mình dao động bao nhiêu đây? 512 đến 683 đúng không? Đấy, chọn bao nhiêu? 550, 600, 650. Thì lưu ý á, nếu mà cái dầm á, để nè, cái dầm mà dưới 600 thì các em chọn bộ số của 50. Hiểu không? Như là 600 này, 550, 500, 450, 400, 350, 300. Được không? Nhưng mà dầm trên 600 á, thì các em nên chọn bộ số 100. Như là 600, 700, 800. Được không? Đấy, vậy chỗ này mình sẽ chọn là dầm là chiều cao là 600. Mà thường á, bọn bay hay chọn này. Đã 600 thì đi với bề rộng là bao nhiêu? Bằng 300 nhân cho 600. Đúng không? Thường bạn dùng cái này. Đó. Không có sai, tại vì sao? Cái số này nó tiện. Được không? Đấy. Vẽ nó không dễ. Thầy có bài mẫu. Chết ra nó lẹ. Được không? Được, 300 cũng được, không sao hết. 600 thỏa thông thủy không? Thông thủy hả không? 3m6 mà đúng không? Dư xăng. Được không? Đấy. Hiểu như thế này không? Đấy. Sau này khi bạn tính thép á, bài của mình á, có một số vị trí mình nên tăng thép, ví dụ 2 vị trí này. Đó. Tới phần này, tính khung thì mình sẽ biết, được không? Đấy, tính khung mình sẽ biết. Khoảng 4 tuần nữa mình sẽ tới phần khung. Đó. Rồi, dầm phụ. Dầm phụ đây có 2 dầm phụ này. Dầm phụ này nhịp 7,5 m nè. Đó, 7,5 m. Đối tường, dầm phụ bên này nhịp bao nhiêu đây? 7 m mấy? 7m8 đúng không? Vậy anh sẽ lấy nhịp 7m8 anh sơ bộ đi. Sau này mình có một số cái dầm phụ mà nó ngắn á, ví dụ có 2 m, ví dụ như là sau này ví dụ bạn muốn thêm một cái dầm phụ đây nữa, được không? Thì bạn thấy bạn sơ bộ lại không? Hiểu ý này không? Tại vì chỗ này á, bạn sơ bộ lại mà bạn không cần trình bày trong thuyết minh, tại vì dầm phụ là nhịp nó như thế nào? Như anh vẽ nó bao nhiêu đó? 4 m mấy? 46 à? Được không? Mình sơ bộ thì mình cứ lấy một thằng dài nhất ra mình sơ bộ đi, được không? Rồi sau này á, khi mà mình thêm á, thì mình chỉ tính nhầm thôi, nghĩa là tính trong nháp thôi, được không? Rồi bạn vẽ vô là được. Nhưng mà quan trọng là phải nhớ gì gì? Nhớ là cái công thức, được không? Nhớ công thức. Và nhịp dầm phụ qua là 7m8 đúng không? Bằng 7m8 là chia cho bao nhiêu? Dầm phụ là 16 với dầm phụ là bằng 7m8 chia cho 20 là bao nhiêu đây? 390 với lại 487 đúng không? Thì ví dụ anh chọn là dầm phụ chắc chắn là bề rộng là phải 200 rồi, đúng không? 200 400 được không? 24 550, 200 500, 500 thì vượt ngoài rồi đúng không? Rồi thôi anh lấy 200 450 đi, được chưa? Đi. Ok đoạn này không? Đi. Dầm phụ cũng như giống như dầm chính, nó phải thỏa gì? Thỏa hàm lượng thép, được không? Thường dầm phụ như vậy đã nói à, dầm á thì ít ai tính vọng lắm. Dầm cái em chỉ tính gì? Tính thép, hàm lượng thép thỏa với lại thỏa thông thủy là ok rồi, được không? Vọng các em khỏi tính, được chưa? Đấy. Rồi vậy về các em coi lại bài nhá. Thì bữa sau á mình sẽ học vô 2 thằng cuối cùng của mình, đó là cột và gì đây? Cột và vắt, được không? Cột và vắt nha. Và sau khi có cột và vắt thì mình phải đi làm một việc, đó là đi trình bày mặt bằng dầm sàn, nghĩa là mình phải vẽ được cái mặt bằng này, được không? Vẽ mặt bằng dầm sàn. Đấy. Hiểu ý này không à? Đấy. Và lúc trong bữa sau mình sẽ hướng dẫn các bạn là đi tính toán độ cứng nha, độ cứng của cột, của vắt, độ cứng của tầng á, được không? Mình tính toán như thế nào, được chưa? Ở này mình nghĩ đây.